Thẩm An, anh muốn làm gì? Anh đừng có làm bậy nha. Đây là Phương Điền. Cô ấy sao vẫn còn sống? Hơn nữa trông còn trẻ như vậy. Thẩm An là tên dù đãng có tiếng trong thôn. Không chỉ lần nào đánh nhau cũng xông lên đầu tiên, mà ra tay còn cực kỳ hung hãn. Ngay cả thanh niên thôn khác cũng sợ anh ta. Nhưng chính người đàn ông như vậy, kiếp trước lại là một liếm cầu chính hiệu. Để lấy lòng nữ thần Lý Giai Giai, anh ta đã lôi Phương Điền vào rừng nhỏ để bắt nạt. Còn phối hợp với Lý Giai Giai tung tin đồn rằng anh ta đã làm nhục Phương Điền, khiến Phương Điền buộc phải gả đi nơi xa. Rồi cô ấy đã ra đi vì khó đẻ trong phòng sinh. Còn cha mẹ Phương Điền vì không chịu nổi cú sốc. Cả hai đều nghĩ quẩn rồi đi theo. Vậy nên tôi đây là trọng sinh rồi sao? Ông trời sắp xếp cho tôi sống lại vào thời điểm này, là muốn tôi bù đắp cho Phương Điền sao? Nhưng người tôi cần bù đắp đâu chỉ có mình Phương Điền. Kiếp trước Thẩm An đánh nhau gây họa, trong tù anh ta chẳng được bữa nào ra hồn. Nhưng cha mẹ vì muốn trả nợ cho anh ta đã làm việc bạt mạng ngày đêm, khiến mẹ sớm mắc ung thư dạ dày rồi đăng xuất. Cha vì quá lo âu mà trúng gió liệt giường. Để không làm gánh nặng cho gia đình, ông cũng tự đăng xuất. Em gái cũng vì anh ta mà từ nhỏ chịu đủ sự khinh miệt, đối với anh ta càng căm hận thấu xương, đến chết cũng không nhìn mặt nhau. Sau khi ra tù, Thẩm An biết mình tội nghiệp nặng nề, cứ thế sống cô độc một mình, cho đến khi đi câu cá, bị một con cá lớn kéo xuống biển rồi đăng xuất. Thẩm An sắp xếp lại những ký ức tồi tệ kiếp trước, nhìn Phương Điền với ánh mắt đầy phức tạp và hối lỗi. Nếu kiếp trước tôi đã hủy hoại cô, thì kiếp này tôi nhất định sẽ bù đắp thật tốt. Còn cả cha mẹ và người thân của tôi nữa, lần này tôi nhất định sẽ nỗ lực sống cho ra hồn người. Thẩm An, nể tình chúng ta là bạn học, anh để tôi đi có được không? Hiện tại phải giải quyết vấn đề của Phương Điền trước đã. Không có gì bất ngờ thì Lý Giai Giai đã bắt đầu tung tin đồn Phương Điền bị tôi lôi vào rừng nhỏ, rồi bị tôi làm nhục. Với cái danh tiếng hiện tại của tôi, có giải thích chắc cũng chẳng ai tin đâu. Thẩm An, tôi chỉ đến đây đi bãi thôi, không phải cố ý xuất hiện trước mặt anh đâu. Tôi hứa sau này sẽ không bao giờ tới đây nữa. Anh thả tôi ra đi. Đúng rồi, cứ bảo là mình đưa Phương Điền đi bãi. Đến lúc đó đem hải sản ra trạm thu mua bán, nhân chứng vật chứng đều đủ cả. Tin đồn tự khắc sẽ không còn tác dụng gì nữa. Cái đó, nếu tôi nói tôi đưa cô đến đây để đi bãi, cô tin không? Tôi tin anh cái con khỉ. Chả biết tên khốn nào vừa mới hôn tôi nữa. Không đi nữa, không đi nữa. Giờ tôi đi về đây. Cô nghĩ cho kỹ rồi hãy nói. Bao nhiêu người thấy cô vào rừng nhỏ với tôi rồi. Bây giờ mà đi ra, cô đoán xem họ sẽ theo dệt chuyện gì về chúng ta. Hơn nữa, dù cô không quan tâm, thì thằng đàn ông như tôi cũng cần sự trong sạch chứ. Mê mơ, anh thực sự chỉ đưa tôi đi bãi thôi sao? Tất nhiên là thật rồi. Đợi đến lúc đó, chúng ta đường đường chính chính xách hải sản đi bán. Có tin đồn cũng chẳng phải sợ. Mê mơ, vậy được rồi. Nói trước là chỉ đi bãi thôi đó. An ca đỉnh thật đấy. Lâu thế rồi mà vẫn chưa thấy ra. Ai mà biết được, chẳng nghe thấy động tĩnh gì. Chắc là sợ tụi mình cười nhạo, nên mới cố tình trốn ở trong không chịu ra đấy. Theo tôi thấy Phương Điền đẹp hơn Lý Giai Giai nhiều. Chả hiểu Thẩm An nhìn trúng điểm gì ở Lý Giai Giai nữa. Các ông bảo xem, chuyện này mà dùng banh lên thì Thẩm An có phải bóc lịch không? Chắc không đến mức bóc lịch đâu nhỉ. Nếu chuyện to chuyện nhỏ, người lớn trong nhà ra mặt hòa giải, biết đâu hai đứa lại cưới nhau luôn. Nếu vậy thì tiếc cho Phương Điền quá. Thẩm An cảm nhận cơ thể trẻ trung đầy sức sống, không biết mệt mỏi mà nhanh tay thu nhặt hải sản. Phương Điền nhìn ốc mắt mèo trong giỏ của Thẩm An, trong lòng thầm so kè, hư, đáng ghét, tên khốn này vận khí tốt quá mức rồi. Thật là bất công. Lại còn có cả qua xanh, lại còn tận 2 con nữa chứ. Đưa tôi 2 sợi thun nhanh lên. Ông trời ơi, ông không có mắt à? Sao lại để cái tên đó đào được qua xanh vậy nè? Anh may mắn thật đấy. Thẩm An không để ý vẻ mặt cạn lời của Phương Điền, cầm lấy sợi thun rồi nhanh chóng buộc con quà xanh lại. Nếu gãy càng là mất giá ngay. Dù anh vốn không có ý định bán, tiểu muội thích ăn quà nhất. Thấy 2 con quà xanh này chắc chắn nó sẽ vui lắm. Bây giờ tiểu muội vẫn chưa coi tôi là kẻ thù. Tôi vẫn là người anh hai anh hùng trong lòng nó. Mọi thứ vẫn còn kịp. Thẩm An bỏ mấy con quà xanh đã buộc vào thùng, tiếp tục ra sức đào hải sản. Chẳng mấy chốc lại tìm thấy 3 con quà xanh, 2 lớn 1 nhỏ. Phương Điền cũng không chịu thua, bám theo sau đào nhiệt tình. Thấm thoát, nước thủy triều bắt đầu từ từ dâng lên. Đi thôi, nước lên rồi. Nhanh vậy sao? Nhưng tôi mới đào được có bấy nhiêu, cũng ổn. Bỏ đống cô đào được vào thùng luôn đi. Gần như đầy 1 thùng rồi. Không đào thêm lúc nữa sao? Lúc này tôi bảo cô đến thì cô không chịu. Giờ tôi bảo đi thì cô lại không muốn đi. Cô cố ý đúng không? Không, không có. Đi ngay đây, đi ngay đây. Ha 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 ha. Xin lỗi, xin lỗi. Tôi không cố ý đâu. Dù biết Tòng là cô nàng này dáng chuẩn,
Nhưng không ngờ lại có vốn liếng đến thế. Thực ra cô không cần phải thế này. Nếu cô thực sự muốn đi bãi cùng tôi, có dịp tôi lại dẫn cô đi thôi mà. Anh đừng có nói bậy. Ai mà thèm đi bãi với anh chứ? Nhìn cô gái đang đỏ mặt trước mắt, trong lòng Thẩm An có cảm giác kỳ lạ. Cảm giác như ông chủ đang trêu ghẹo thiếu nữ ngây thơ vậy. Dù sao thì linh hồn anh cũng đã 49 tuổi rồi. Đi thôi, anh dẹp bỏ suy nghĩ trong lòng. Thẩm An dẫn Phương Điền quay về qua khu rừng nhỏ. Anh còn cần nhắc nhở mấy tên đàn em bên ngoài rừng. Biết giữ mồm giữ miệng, ăn từ sao lâu thế hả? Nếu không phải nước lên thì còn lâu hơn nữa. Vãi thật, An ca, sao nhiều ốc mắt mèo thế này? Tất nhiên là đào được rồi. Anh ấy đưa tôi đi đào đấy. Phần lớn là anh ấy đào cả. Tào lao. An ca là người làm chuyện đại sự. Lẽ nào lại đi còng lưng đi bãi bắt ốc thế này? Làm chuyện lớn thì không được đi bãi đào hải sản sao? Vậy thật An ca. Không lẽ anh thật sự đưa Phương Điền vào rừng gặp mặt để đi bãi đấy chứ? Kiếp trước chính vì tôi đánh nhau thay cho Lý An Toàn, lỡ tay tác động vật lý khiến người ta trọng thương nên mới phải vào bóc lịch. Kết quả lúc ra nghe Hắc Tử nói, Lý An Toàn không những lật lọng không nhận nợ mà còn rêu rao với mọi người tôi là thằng đần. Chứ mày nghĩ tao đi làm gì? Mày mua à? Cả số ốc mắt mèo to thế này, chẳng lẽ từ trên trời rơi xuống? Phải, tại cái mồm em hại cái thân. Em xin lỗi An ca. Có gì ghê gớm đâu chứ. Chẳng qua là biết đánh nhau thôi mà. Thế thì giữ cái mồm cho kín vào. Đi xách xô đi, không biết nhìn mặt mà bắt hình dong gì cả. Khỉ thật, Thẩm An bị làm sao vậy cả? Trước đây đi chơi có bao giờ sai bảo bọn mình đâu. Sao đi rừng ngập mặn về một chuyến mà đổi tính đổi nét luôn rồi? Mày điếc à? Bảo mày xách xô không nghe thấy hả? Lát nữa ra bến tàu có ai hỏi thì cứ bảo là Phương Điền với tao cùng đào. Nghe rõ chưa? Dạ. Em nhớ kỹ rồi. Ông kia An Tử, đào đâu ra làm ốc mắt mèo thế? An ca và Phương Điền cùng đào đấy ạ? Chỗ này chắc phải 10 mấy 20 cân ấy nhỉ? An ca và Phương Điền cùng đào đấy ạ? Thẩm An khá đấy nha. Có bạn gái rồi hả? Hi, An ca và Phương Điền cùng đào đấy ạ? Đúng là thế thái nhân tình. Kiếp trước lúc tôi ra tù làm gì có cái đãi ngộ này. Ai nấy đều tránh tôi như tránh tà. Sao cháu lại đi cùng thằng Thẩm An thế? Chú Phương Lâm, cháu vô tình gặp lúc đi bãi thôi. Anh ấy chỉ cho cháu đào được bao nhiêu là ốc mắt mèo. Chà, ốc mắt mèo to cỡ này đúng là hiếm thấy. Thật là nó chỉ cháu đào không? Mấy con to này là cậu ấy đào đó. Mấy con cháu đào Sashi nhỏ hơn nhiều. Lạ thật đấy. Tên Thẩm An này bình thường ngoài đánh nhau ra thì chẳng làm gì. Sao tự dưng lại nghĩ đến chuyện đi bãi thế nhỉ? Thẩm An, ốc mắt mèo loại to tôi trả 5 tệ 1 cân, loại nhỏ 3 tệ 1 cân. Thế sao? Giá tôi đưa ra rất hời rồi đấy. Hay là bán cho chú ấy đi? Được. Cậu nói sao thì là vậy. Tôi đều nghe theo cậu mà. Cậu đừng có nói lung tung. Cái gì mà đều nghe theo tôi chứ? Được, nghe cậu, không nói bậy nữa. Cân đi, vẫn còn qua xanh nữa này. Vận may tốt thật đấy. Mấy con qua xanh to này tôi trả cậu 15 1 cân. Loại nhỏ 13, thế sao? Qua xanh không bán. Ngoài ra để lại cho tôi ít ốc mắt mèo nữa. Loại nhỏ, đủ xào một đĩa là được. An ca, sao lại không bán? Chỗ qua xanh này gộp lại bán được cả mấy chục tệ đấy. Bố em làm bục mặt cả tuần mới kiếm được bấy nhiêu. Cút ra chỗ khác. Chuyện của tôi đến lượt mày quản à? Tao đã bảo không bán là không bán. Thẩm An hôm nay bị làm sao vậy? Cảm giác cứ như đang nhắm vào mình ấy. Thấy anh ta gay gắt, Phương Điền cũng không tiện khuyên thêm, nhanh chóng phân loại. Cân ký tính tiền. Cuối cùng ốc của Thẩm An bán được 70 tệ. Của Phương Điền bán được 45 tệ. Thẩm An nhìn dáng vẻ Phương Điền cười tít mắt đếm tiền, cố ý ho khan một tiếng. Tôi đáng sợ thế sao? Cái đó, tôi không phải tìm cô để đòi chia tiền, mà là muốn nhắc nhở cô một chút. Thật ra hôm nay là Lý Giai Giai bảo tôi tìm cô gây sự đấy. Kiếp này tôi chắc chắn không làm biếm cậu nữa. Đã muốn bù đắp cho Phương Điền, chi bằng nói rõ mọi chuyện cho cô ấy biết, cũng để cô ấy sớm nhận ra bộ mặt của những kẻ xung quanh. Tôi biết rồi. Cảm ơn. Sao mình lại phải nói lời cảm ơn với tên xấu xa này chứ? Cảm ơn hắn vì đã kéo mình vào rừng cây rồi cưỡng hôn sao? Phi, đồ mặt dày không biết xấu hổ. An ca, chúng ta không đến tiệm tạp hóa sao? Không đi, tôi đang vội về nhà. Bọn em đã đi theo anh chạy đôn chạy đáo nửa ngày trời rồi. Một hớp nước còn chưa được uống. Dù sao hôm nay anh cũng kiếm được tiền rồi. Hay là mua cho mỗi anh em một chai kiện lực bảo đi. Phải công nhận là cái tên An Toàn này. Cái mồm mép thật là dẻo quá đi. Lại còn giỏi trò bắt cóc đạo đức nữa. Hôm nay bỏ qua đi, để lần sau đi anh An. Cổ họng bọn em sắp bốc khói rồi đây này. Anh đâu phải người keo kiệt đâu. Mời anh em uống chai kiện lực bảo, cũng chẳng đáng bao nhiêu tiền mà. An Toàn à, mày nói hơi nhiều rồi đấy. Đồ thì tao có thể chủ động mua, nhưng mày không được mở mồm đòi, biết chưa? Dạ em biết rồi anh An. Thật ra Thẩm An cũng chẳng tiếc gì mấy chai nước ngọt. Chủ yếu là giờ anh đang vội về gặp gia đình. Một khắc cũng không muốn trì hoãn. Được rồi, đừng theo tao nữa, ai về nhà nấy đi.
Ui da, đau quá. Tụi mày có thấy Thẩm An đang nhắm vào tao không? Tao thấy anh An không phải nhắm vào mày đâu, mà là anh ấy thay đổi rồi. Tao cũng cảm thấy anh ấy không giống lúc trước nữa, cứ như là không quen biết vậy. Ở một diễn biến khác, Phương Điền vừa về đến nhà đã thấy sân đầy người. Cô bạn Lý Giai Giai đang nói gì đó với mọi người. Mẹ cô cũng đứng bên cạnh lo lắng gạt nước mắt. Phương Điền thấy cảnh này liền có linh cảm chẳng lành. Còn Lý Giai Giai thấy Phương Điền lấm lem bùn đất, trong lòng thầm vui sướng, nhưng ngoài mặt lại vờ như lo lắng. Tiểu Điền, cậu không sao chứ? Nghe nói Thẩm An bắt cậu vào rừng ngập mặn. Hắn ta không làm gì cậu chứ? Trời ơi, sao người ngợm lại bẩn thỉu thế này? Có phải tên khốn đó đã bắt nạt cậu không? Uổng công tụi mình là bạn học cấp 2. Sao hắn có thể đối xử với cậu như vậy? Dù có thích cậu đi nữa cũng không được ép buộc chứ. Lúc này Phương Điền vẫn chưa biết, kiếp trước cô đã vì những lời đồn đại thế này mà phải đăng xuất một lần rồi. Nhìn bộ dạng Lý Giai Giai đang tạt nước bẩn vào mình, Phương Điền chợt nhớ tới lời Thẩm An nói lúc nãy. Thật ra là Lý Giai Giai bảo anh đưa em vào rừng đấy. Khi về đừng để lời của cô ta làm ảnh hưởng, cũng đừng vội vàng thanh minh làm gì, miễn để bị hắn dắt mũi. Làm sao cậu biết Thẩm An bắt tôi vào rừng ngập mặn? Tôi đâu thể nói. Là chính tôi bảo Thẩm An bắt cậu vào rừng ngập mặn được. Tiểu Điền này, tôi cũng chỉ nghe người ta nói thôi, nên mới vội vàng về báo cho thím, tìm người đi cứu cậu. Cậu đừng sợ, bọn tôi sẽ đi cùng cậu tìm Thẩm An tính sổ. Bắt hắn phải chịu trách nhiệm với cậu. Cậu đang nói bậy bạ gì vậy? Tại sao tôi lại phải bắt Thẩm An chịu trách nhiệm? Tình hình sao không giống như mình nghĩ thế này? Nhìn Phương Điền bình thản như vậy, chẳng lẽ Thẩm An chưa ra tay? Tiểu Điền, cậu đừng ngại không dám thừa nhận. Có bao nhiêu người ở đây không phải sợ. Thẩm An nhất định phải trả giá đắt cho chuyện này. Lý Giai Giai, tại sao cậu cứ khăng khăng nói Thẩm An ức hiếp tôi? Chẳng lẽ cậu rất mong tôi xảy ra chuyện sao? Nói xong, Phương Điền lấy tiền bán ốc mắt mèo đưa cho mẹ, rồi đem chuyện cùng Thẩm An đi bãi bán hải sản ra sao, kể cho tất cả mọi người có mặt cùng nghe. Mọi người nghe Phương Điền nói có đầu có đuôi, nên đều tin lời cô ấy. Ngược lại còn mỉa mai Lý Giai Giai, không được ăn không nói có làm hại thanh danh người khác. Sự việc là như vậy đó. Lý Giai Giai, tôi không biết tại sao cậu cứ phải đặt điều cho tôi, nhưng những gì tôi nói, rất nhiều người ở bến tàu đều thấy. Nếu cậu không tin thì có thể tự ra bến tàu mà hỏi. Thẩm An, anh bị điên à? Tôi bảo anh đi làm hại Phương Điền, anh lại dẫn cậu ta đi bãi bắt cá. Thẩm An làm sao đột nhiên lại dẫn cậu đi bãi chứ? Số tiền này không phải là tiền bịt miệng của Thẩm An đấy chứ? Lý Tam, anh không quản nổi Lý Giai Giai hay sao? May mà lần này chỉ là hiểu lầm. Nếu thật sự hủy hoại danh tiếng của Tiểu Điền, tôi sẽ xé xác con bé đó ra. Tiểu Điền, chú xin lỗi con. Đợi về nhà chú nhất định sẽ dạy dỗ lại nó. Con đứng ngây ra đó làm gì? Con không mau về nhà, đúng là cái thứ làm mất mặt hổ ngươi. Thẩm An, đồ khốn kiếp. Tôi hận anh, sau này đừng hòng tôi thèm đếm xỉa đến anh nữa. Ai chửi sau lưng mình thế nhỉ? Thẩm An vô thức dụi mũi, ánh mắt phức tạp quan sát ngôi nhà trước mắt, nơi gượng là mới coi là chỗ ở được. Thực ra ba mẹ đã không ít lần muốn sửa sang lại nhà cửa, nhưng lần nào cũng bị anh kéo chân sau. Vất vả là mới tiết kiệm được ít tiền cũng chẳng đủ cho anh phá tán. Đến cả chị cả đã lấy chồng cũng thường xuyên gửi tiền về tiếp tế. Thẩm An kìm nén cảm xúc rồi bước vào nhà. Mẹ, con về rồi đây. Mẹ gào to thế. Về thì về, la lối cái gì? Nhà sắp bị anh làm sập đến nơi rồi đấy. Anh về rồi à? Tiểu, xem anh mang gì về cho em này. À, quả xanh kìa mẹ. Con muốn ăn quả xanh. Ăn cái gì mà ăn? Chỗ quả xanh này bán được mấy chục tệ đấy. Ba con làm quần quật mấy ngày cũng chẳng kiếm nổi chừng đó đâu. Lát nữa mẹ mang đi, bán lấy tiền. Mẹ à, số quả xanh này con bắt về là để cho em gái ăn mà. Cứ như mình anh là anh trai tốt, còn tôi thành người xấu rồi chắc. Chó ngáp phải ruồi, bắt được qua mà cũng không biết bán lấy tiền đỡ đần gia đình. Còn có cả ốc mắt mèo nữa này. Con nào con nấy to thế này cũng bán được khối tiền đấy. Mẹ, mấy thứ này không bán. Hôm nay con đào được nhiều lắm. Chỗ này là đặc biệt mang về để cả nhà ăn. Đây là tiền bán ốc mắt mèo này mẹ. Nhiều tiền thế này à? Con đi Cận Hải thật đấy à? Không phải là lẻn vào khu nuôi trồng của người ta đấy chứ? Nhìn ánh mắt nghi ngờ của mẹ, Thẩm An vội vàng kể lại chuyện mình ra rừng ngập mặn chơi, gặp Phương Điền, rồi đi bãi cùng cô ấy một lượt cho mẹ nghe. Kể lại một hồi, mẹ nghe xong cũng tin. Tính nết con trai mình bà hiểu rõ. Nói dối làm sao mà trơn tru được như vậy. Đồng thời bà cũng ghi nhớ luôn cái tên cô bé Phương Điền kia. Vậy đống ốc mắt mèo này cứ nuôi trước đã, đợi mai bố con về xào lên cho ông ấy tẩm bổ. Bố Thẩm hiện đang làm việc ở nhà máy 11 măng.
Mỗi tuần ông mới về nhà một lần, bao ăn ở, lương mỗi tháng được 600 tệ. Đầu thập niên 90, mức lương này không hề thấp, chỉ là công việc rất vất vả. Thẩm An nhớ lại sau này sức khỏe bố mình không tốt, chính là do làm việc kiệt sức ở nhà máy 11 măng. Anh buột miệng nói, mẹ à, hay là bảo bố đổi việc khác đi mẹ. Thế con tìm cho bố con việc nào tiền nhiều việc ít, mà lại còn nhẹ nhàng xem nào. Đến bản thân mẹ còn chưa có việc làm đây này. Con cũng biết điều đó à? Bố con vốn đang làm tốt ở ủy ban thôn, tại sao phải sang nhà máy 11 măng? Con không tự hiểu sao? Thẩm An nghe vậy thì sững người. Chính vì anh suốt ngày gây gổ đánh nhau với người ta đến tận thôn gây rối, nên mới khiến bố anh bị mất việc. Cộng thêm tiền bồi thường thuốc men, nhà cửa cũng cần tiền sửa sang lại, bố mới phải tìm việc vất vả nhưng lương cao, lại còn bao cả ăn cả ở như vậy. Thẩm Tiểu Tiểu đứng bên cạnh thấy vậy, cũng học theo dáng vẻ của mẹ, thở dài một tiếng não nề. Hesi, anh à, anh đừng có chạm vào nỗi đau của người khác nữa. Em cũng thấy lo cho anh phát sầu luôn đây. Được rồi, anh không nói nữa. Con ở nhà trông, em đi, để mẹ ra bến tàu bán đống quà xanh này. Mẹ ơi, cái đó, mẹ xem, có thể để lại con quà xanh nhỏ đó cho Tiểu Muội ăn không? Dù sao con nhỏ cũng chẳng bán được bao nhiêu tiền. Hừ, chỉ có con là anh trai tốt thôi. Trước đây chẳng thấy con thân thiết thế này. Nói xong mẹ để lại con quà xanh nhỏ, rồi lập tức đi nhanh ra bến tàu. Thẩm An nhìn con quà xanh trong tay, đắc ý cười với em gái. Đi thôi, để anh đi xào qua cho em ăn. Anh ơi, anh còn biết nấu ăn nữa sao? Thế thì đỉnh quá rồi còn gì. Thẩm An nghe vậy xoa đầu em gái, không nói lời nào. Kiếp trước sau khi ra tù, anh luôn sống một mình, cái gì cũng tự mình làm lấy, giặt giũ nấu cơm, ra khơi đánh cá, nuôi gà trồng cây. Sợ nhất là những lúc rảnh rỗi không có việc gì làm, vì hãy nhớ đến người thân là lại thấy nhói lòng. Thẩm An dẫn em gái xuống bếp, tiếp tục làm nốt những việc mẹ còn đang dang dở. Anh xào một đĩa vẹm nhỏ, lại lấy thêm 2 con cá khô, làm món cá khô kho cùng qua xanh. Thẩm Mẫu quay về thấy bàn thức ăn thì vô cùng kinh ngạc. Mẹ nếm thử xem con nấu có ngon không. Con học nấu ăn từ bao giờ thế? Ngày nào con chẳng thấy mẹ nấu. Nhìn nhiều rồi cũng tự khắc biết làm thôi. Mẹ ơi, trước đây con nông nổi hay làm loạn, con hứa từ giờ sẽ sửa đổi, sớm kiếm thật nhiều tiền, để mẹ và bố được hưởng phúc. Mấy lời này là con dạy anh con nói á? Nghe xén quá đi. Cái thằng danh này sao bỗng dưng như biến thành người khác thế nhỉ? Chẳng lẽ là có liên quan đến cô bé Phương Điền kia sao? Anh ăn xong chưa? Bọn em tới tìm anh đi chơi đây. Con nghe ra đó làm gì? Mau ra mở cửa đi, để một lát nữa là chó sủa loạn lên đấy. Con đi ngay đây. Hừ, đúng là chó không bỏ được thói ăn phân. Lý An Toàn, các người đến đây làm gì? Anh An, bọn em tới tìm anh đánh bài đây. Em còn lén trộm thuốc lá của ông già nhà em nữa nè. Tối nay anh em mình quấy hết chỗ này. Tôi không đi đâu. Nửa đêm tôi có việc chính rồi nên phải ngủ sớm. Hi hi, anh An, nửa đêm nửa hôm thì anh có việc gì được chứ? Chỗ thuốc này là em đặc biệt trộm cho anh đấy. Trong túi vẫn còn một bao nữa này. Kiếp trước Lý An Toàn cũng trộm thuốc tới rủ mình đánh bài, sau đó nửa đêm bị bố nó bắt được. Kết quả nó lại bảo là mình xúi nó trộm thuốc. Con cầu xin mình đừng giải thích, nếu không bố nó sẽ tác động vật lý nó một trận như tử. Mình lúc đó đúng là ngu ngốc nên đã gánh hết chuyện này. Sau đó chuyện này truyền đến tai bố mẹ. Bố mẹ lại càng thất vọng về mình hơn. Lý An Toàn, không phải là tôi nói cậu đâu, nhưng cậu không thể làm việc gì đàng hoàng chút được sao? Sau này đừng nói là mày đi theo tao nữa, tao không vác nổi cái mặt này đâu. Thẩm An hôm nay bị làm sao thế nhỉ? Mình cất công trộm thuốc lá ra để biếu nó, sao lại trở mặt ngay tại chỗ thế này? Chú Văn, chú đừng giận. Nếu tối nay nó bận việc, vậy bọn cháu không làm phiền nữa. Đi thôi. Hắc Tử, sao mày không đi? An ca, tối nay anh định làm việc gì chính sự thế? Có thể cho em theo với không? 2 giờ sáng lúc thủy triều giúp tôi sẽ đi Cận Hải. Nếu chú dậy nổi thì đi cùng. Em chắc chắn dậy được. Cảm ơn An ca. Được. Vậy lúc đó chú đến nhà tôi tập hợp trước. Vâng An ca. Đến lúc đó em sẽ qua gọi anh. Vậy em xin phép về trước. Kiếp trước, Hắc Tử là một trong số ít người sau khi mình ra tù vẫn còn sẵn lòng đoái hoài đến mình. Kiếp này dắt cậu ta theo cũng coi như có bạn. Đi hết rồi à? Vâng, con cho bọn họ đi hết rồi. Yên tâm đi mẹ, con nói sửa là nhất định sẽ sửa. Thằng danh này sao tự nhiên lại đổi tính đổi nết thế? Chẳng lẽ lúc đi Cận Hải hôm nay đã xảy ra chuyện gì với cô bé đó sao? Vậy kể về cô bé tên Phương Điền đó đi. Hồi đi học quan hệ của hai đứa tốt lắm à? Bình thường thôi ạ. Thế tại sao hôm nay nó lại dắt con đi Cận Hải? Chắc là tiện đường thôi ạ. Hừ. Mẹ thấy là con mặt dày bám theo người ta thì có. Hesi, nói thế này hình như cũng chẳng sai. Hay là hôm nào con mời cô bé đó về nhà đi. Mẹ làm một bàn thức ăn tử tế cảm ơn người ta. Mời về nhà sao? Vạn nhất cô nàng đó lỡ lời nói ra, bố chẳng treo mình lên mà xử à? Chuyện mời về nhà thì thôi đi mẹ. Con gái người ta da mặt mỏng lắm. Con không thử sao biết. Đã biết con gái người ta da mặt mỏng thì làm đàn ông con phải chủ động lên chứ. Hóa ra là tưởng mình với Phương Điền có cái gì đó.
Con cũng muốn có cái gì đó lắm chứ. Chỉ là bây giờ chắc người ta không muốn gặp tôi nhất rồi. Thôi kệ đi, lo kiếm tiền trước đã. Thôi mẹ, mình đừng nói chuyện này nữa. Tối nay con đi bãi. Mẹ ở nhà lo cho em gái là được. Con nói thật đấy à? Vâng, con nghiêm túc mà. Sau này mấy buổi đi bãi đêm cứ để con đi. Vậy mẹ đi ngủ trước đây. Xem ra nó thay đổi thật rồi. Cái cô Phương Điền này tốt thật đấy. Chẳng ngờ lại khiến thằng nhóc phá gia này biết tu trí làm ăn. Giá mà thành con dâu mình thì tốt biết mấy. Anh An, anh ra rồi à? Chúng ta đi bãi ở đâu đây? Đến bãi đá ngầm thử vận may xem sao. Mấy chỗ thường ngày lúc nào cũng có người. Không kiếm được hàng xịn đâu. Mẹ Thẩm An dậy chưa? Đến giờ xuất phát rồi. Là Thẩm An à? Ngại quá nhé. Thím không cố ý làm cháu thức giấc đâu. Chỉ là đến gọi mẹ cháu đi bãi thôi. Diệp đại nương, mẹ cháu vẫn đang ngủ. Hôm nay để cháu đi bãi cho. Cháu nói thật đấy chứ? Thật ạ, đi bãi cùng cháu đi. Ừ. Sau này mấy buổi đi bãi đêm cứ để cháu đi. Ban ngày mẹ cháu đã làm việc rồi. Buổi tối nên nghỉ ngơi chứ. Đúng là mặt trời mọc đằng Tây rồi. Thằng nhóc này cũng biết thương người rồi. Được, vậy đi thôi. Trời đất, sao hôm nay đông người thế này? Thẩm An, nhanh lên. Diệp đại nương, bác cứ đi đi. Ở đây đông người quá. Tụi cháu qua phía bãi đá ngầm xem sao. Được, vậy bác không quản cháu nữa nhé. Mọi người nhìn kìa, đó có phải Thẩm An không? Hình như nó dẫn thằng Hắc Tử ra bãi đá ngầm rồi. Đêm hôm khuya khoắt mà chạy ra bãi đá ngầm. Đúng là coi thường mạng sống. Chắc nó thấy bên bãi đá ngầm không có ai nên mới mò sang đó đấy. Chẳng thèm động não suy nghĩ gì cả. Tại sao mọi người đều không dám ra bãi đá ngầm chứ? Nó thì biết cái gì. Trẻ tuổi thế kia không lo tìm việc làm tử tế, lại đi bãi cùng mấy bà già này thì có tiền đồ gì cơ chứ? Anh An, đừng chấp mấy bà thím đó. Họ chỉ giỏi khua môi múa mép thôi. Hắc Tử, họ nói cũng chẳng sai đâu. Mày cứ đi theo tao thế này, không sợ tương lai không có tiền đồ sao? Anh An, em mất mẹ từ nhỏ. Ngay cả bố ruột hay anh trai cũng chẳng coi em là người. Nói gì đến người ngoài. Nhưng năm qua nếu không có anh, em không biết mình bị bắt nạt đến mức nào rồi. Vậy mày định cứ lông bông theo tao mãi thế này à? Chỉ cần anh An sẵn lòng dẫn em theo, em sẽ đi theo anh mãi. Có đi bước cạnh em cũng theo. Được. Vậy chúng ta đổi cách làm ăn khác. Trước tiên đi bãi kiếm tiền đã. Hắc Tử, mày đừng đi xa tao quá. Chú ý an toàn. Bắt đầu thôi. Nói xong cả hai bắt đầu mò mẫm dưới hồ nước. Chẳng mấy chốc Hắc Tử đã có thu hoạch. Anh An, em bắt được tôm tít rồi. Hôm qua em theo bố đi bán. 1 cân bán được mấy tệ lận đó. Được. Mày tìm kỹ trong mấy hồ nước ấy, biết đâu lại có hàng ngon. Thẩm An nói xong không để ý đến Hắc Tử nữa. Anh quay đầu lại, hào hứng nhìn hàng chục con bào ngư bám trên vách đá. Trong lúc mọi người đang chế giễu, Thẩm An là kẻ coi thường mạng sống, khi Thẩm An và Hắc Tử đã bận rộn không ngơi tay. Hắc Tử, mày kiếm được bao nhiêu rồi? Em kiếm được gần nửa thùng rồi. Ôi trời, anh An, thùng của anh sắp đầy rồi kìa. Mê mơ. Thế thì mày nhanh tay lên chút, sắp nước dâng rồi. Đang nói thì Thẩm An cảm thấy dưới chân trượt một cái. Anh vội vàng thò tay xuống dưới chân mò mẫm. Một con mực năng lớn bị anh tóm gọn. Vận may không tồi, ước chừng phải nặng tới 3-4 cân. Bán được khối tiền đấy. Anh An, vận may của anh tốt thật đấy. Anh ở đâu là hải sản chạy tới đó. Đám đàn bà kia vừa nãy còn cười nhạo chúng ta. Kệ bọn họ đi. Mày cũng nhìn kỹ dưới nước vào, biết đâu lại có thêm phát hiện gì đó. Nói xong Thẩm An tiếp tục tìm kiếm hải sản. Cùng với số hải sản không ngừng tăng lên, thủy triều cũng bắt đầu dâng cao. Thẩm An nhìn đám bào ngư trong thùng của mình, tôm tít và mực, lại nhìn vào xô của Hắc Tử, không có nhiều tôm tít và ốc cay. Trong lòng không khỏi dấy lên chút suy tư. Chẳng lẽ mình chính là cái gọi là thành đi bãi bẩm sinh sao? Hắc Tử, nước lên rồi, về thôi. Lúc hai người từ bãi đá ngầm trở về, Thẩm An thấy Diệp đại nương đang lo lắng chờ đợi, liền vội vàng lên tiếng chào hỏi. Thấy Thẩm An và Hắc Tử không sao, Diệp đại nương lúc này mới thở vào một cái nhẹ nhõm. Nghịch quá, cháu đã đi bãi bao giờ đâu mà dám dẫn Hắc Tử ra tận bãi đá ngầm. Bác tìm cháu suốt nửa ngày, hỏi ra mới biết cháu ở đây. Nếu cháu mà có mệnh hệ gì, bác biết ăn nói sao với mẹ cháu. Bác ơi, có chí làm quan, có gan làm giàu mà bác. Bác đừng mắng anh An. Bác xem chiến lợi phẩm của bọn cháu này, nhìn con mực to anh An bắt được này. Đúng là không hề nhỏ. Ban nãy bác nhặt được 2 con ốc mắt mèo đã thấy vui rồi. Nhưng so với chỗ của cháu, đúng là không bỏ dính răng. Vậy lần sau cháu đưa bác đi cùng nhé. Mới khen một câu đã phỏng mũi rồi. Đúng là nghe con không sợ hổ. Chỉ là ăn may được một lần thôi. Anh An không phải ăn may đâu. Anh ấy giỏi lắm đấy, có bản lĩnh thực sự mà. Hơn nữa có anh An dẫn đi là cực kỳ an toàn. Ha ha, được rồi được rồi. Cháu thấy đấy, cứ chịu khó tu trí thì ông trời cũng sẽ giúp cháu. Vâng bác, cháu hiểu mà.
Ông trời đúng là đã giúp mình quá lớn, đưa mình trở lại thời điểm này, cho mình cơ hội để bù đắp những hối tiếc. Đi thôi, mau ra bến cảng nào. Muộn chút là không được giá đâu. Thẩm An tới bến cảng. Từ xa đã nghe thấy không ít người đang phàn nàn. Hôm qua cá sồng vẫn 1 tệ 1 cân, sao hôm nay chỉ còn có 8 hào? Ông chủ à, cháu toàn bán hàng chỗ ông mà, chịu thôi. Giờ cá sồng giá đó thôi. Nói thật, cá sồng tôi còn chẳng muốn thu ấy. Vạn nhất hàng bị tồn động thì tôi lỗ đến hẹo mất. 8 hào thực sự không ít đâu. Cậu cứ đi hỏi mấy nhà khác xem có ai trả nổi 9 hào không. Nói xong Phương Linh nhìn thấy Thẩm An trong đám đông, nghĩ đến mấy mẻ hàng Thẩm An và Phương Điền bán lần trước, đã giúp ông ta kiếm được không ít tiền. Ông ta liền sáng mắt bước tới. Thẩm An hôm nay có hàng gì ngon không? Tôm tít à? Kích cỡ không hề nhỏ đâu nhé. Tôm tít của người khác loại có gạch tôi lấy 3 tệ 5. Loại không gạch là 3 tệ. Chỗ này của cậu bất kể có gạch hay không, tôi đều sẽ thu mua với giá 4 tệ. Nghe vậy Thẩm An khẽ nhướng mày. Cái giá này chưa bàn đến chuyện có công bằng hay không, nhưng ít nhất là cao hơn hẳn so với người khác. Nhưng Thẩm An, khi thấy đám lái buôn cố tình ép giá, anh đã quyết định không bán ở bến tàu nữa. Trong thùng của anh và Hắc Tử đa số là hải sản đắt tiền, bán ở bến tàu sẽ bị hụt mất một khoản lớn. Giá thấp quá, tôi không bán nữa. Phương Linh nghe vậy liền cuống quýt, lập tức lên tiếng níu kéo. Giá này thực sự không thấp đâu, tôi có thể vỗ ngực khẳng định. Ở bến tàu này không ai trả giá cao hơn tôi đâu. Ý tôi là các ông trả giá đều rất thấp. Tôi sẽ tự nghĩ cách bán. Cái tên Thẩm An này thật là được đằng chân lân đằng đầu. Rõ ràng mình đã nâng giá lên cao như vậy rồi. Đúng là lòng tham không đấy. Cậu muốn lên trần bán lẻ sao? Không sợ đến lúc đó không bán được, đống hải sản này sẽ hỏng hết sao? Chuyện đó không cần ông lo. Hắc Tử, mình đi thôi. Đợi nếm mùi thất bại một lần là sẽ biết mặt ngay. Đến lúc hải sản không bán được thối rữa trong thùng thì đừng có mà khóc. Thẩm An chẳng buồn quan tâm đến Phương Linh, dẫn theo Hắc Tử quay người rời đi. Vừa vặn gặp Diệp đại nương đang đếm tiền sau khi bán xong hàng. An sao con không bán? Đại nương, giá ở bến tàu thấp quá, con định lên trần bán cho mấy lái buôn. Là thế này, con có đến chợ trên trấn thì giá cũng chẳng cao hơn bao nhiêu đâu. Hơn nữa từ làng lên trấn cũng phải hơn 20 dặm đường đấy. Bác à, con biết mình phải làm gì mà. Lát nữa con ra tiệm tạp hóa mượn xe máy của chú Văn. Nói xong, Thẩm An dặn dò Hắc Tử vài câu. Cậu bảo khi nào mượn được xe sẽ qua đón Hắc Tử luôn. Sau đó cậu đi về nhà. Khi Thẩm An về đến nhà, thấy mẹ và em gái vẫn chưa ngủ dậy. Thế là cậu lấy mấy con bào ngư và tôm tít, chuẩn bị nấu cháo hải sản. Đến lúc cháo hải sản nấu xong, mẹ cũng vừa ngáp dài đi ra. Mẹ, con nấu cháo hải sản rồi này. Món này bổ bao tử lắm, lát mẹ ăn nhiều vào nhé. Kiếp trước mẹ bị bệnh dạ dày, vì muốn tiết kiệm tiền nên cứ cố chịu đựng. Cuối cùng vì ung thư dạ dày mà đằng sau này con nhất định phải để mẹ ăn uống tử tế. Được rồi, tối qua thu hoạch thế nào? Cũng khá lắm à, có bào ngư, tôm tít cốc biển. Còn có một con mực nang to nữa. Như thế này con đi bãi ở đâu mà bắt được vậy? Mẹ đi suốt mà có bao giờ thấy bào ngư đâu. Ở bãi đá ngầm ạ. Nửa đêm nửa hôm ra đó, con không cần mạng nữa à? Có liều mới có ăn mà mẹ. Nếu không ra bãi đá ngầm thì sao con bắt được nhiều hải sản thế này? Ha ha, với lại con đi cùng Hắc Tử mà. Không sao đâu ạ. Mẹ thầm nghe vậy cũng chẳng biết nói gì thêm. Thẩm An từ nhỏ đã là đứa khiến người ta lo lắng. Bà biết có nói cũng bằng thừa. Thế sao con không bán luôn ở bến tàu? Giá thu mua ở bến tàu thấp quá. Con nghe bạn nói, trên trấn mình mới mở khách sạn Hải Tiên Hội. Hiện giờ họ đang thu mua hải sản số lượng lớn. Bạn bè thì không có thật đâu, nhưng ký ức từ kiếp trước thì vẫn còn đó. Con nói liệu có ổn không đấy? Chắc chắn là được mà mẹ. Mẹ nhặt ít tôm tít bỏ vào túi đi. Ăn xong con đi mượn xe máy, mang theo chút đồ cho đỡ ngại. Thẩm An xách túi tôm tít ra ngoài mượn xe máy. Sở dĩ cậu chắc chắn chú Văn sẽ cho mượn là vì trước đây cậu từng giúp chú giải quyết rắc rối. Chỉ là sau này Thẩm An rảnh rỗi lại lượn lờ ở tiệm tạp hóa, ăn không lấy hỏng của người ta không ít thứ. Nay sống lại một đời, tự nhiên là không thể giống như trước kia được. Kết quả là khi vừa đi gần đến tiệm tạp hóa, lại thấy Lý An Toàn cùng mấy tên đàn em đi tới. An ca, em nghe mẹ em nói tối qua anh đưa Hắc Tử đi bãi rồi. Sao anh không đưa em theo chứ? Em chắc chắn là làm tốt hơn thằng Hắc Tử rồi. Lý An Toàn, mày không thấy phiền à? Tao đưa ai cũng không đưa mày. Đừng mà An ca, anh không biết bao nhiêu người ghen tị vì em được theo anh đâu. Không nói chuyện khác, chỉ mới thời gian trước em nỡ đắc tội với Hắc ca trên trấn. Nếu không phải An ca anh ra mặt, em suýt chút nữa là bị người ta tiễn đi rồi. Nếu không phải được sống lại một đời, tôi đã thực sự tin vào mấy lời bốc phét của Lý An Toàn. Bên ngoài thì tỏ ra trung thành tận tâm với tôi, sau lưng thì không ít lần đổ vỏ cho tôi. Làm việc xấu thì nói là do tôi chỉ thị. Người ta nói nó không lo học tốt cũng trách tôi lôi kéo Lý An Toàn. Tập 2 tôi đã nói rồi, sau này đừng có nói là đi theo tao nữa, tao thấy mất mặt lắm. Cút ra.
Tao đã bảo là Thẩm An cố ý nhắm vào tao mà lại. An Toàn, chúng ta đã hẹn với mấy em gái rồi. 2 ngày nữa lên huyện chơi. Người ta chỉ đích danh muốn gặp Thẩm An thôi. Nếu không có anh ta chắc chắn họ không ra đâu. Mày cũng thấy rồi đấy, Thẩm An. Đừng có đột nhiên trở mặt với em chứ. Vậy thì mày tự nghĩ cách đi. Thẩm An nghe lời Lý Dài Dài nhất. Tao sẽ đi tìm Lý Dài Dài. Thẩm An đi đến tiệm tạp hóa. Lão Văn đang tính sổ sách. Thấy vậy Thẩm An đưa món đồ qua. Trực tiếp mở lời, cháu đi bãi nửa đêm bắt được ít đồ tươi lắm. Chỗ này đủ xào một đĩa đấy ạ. Chú đã bảo là cháu đang tu chí làm ăn mà. Mấy người kia còn không tin. Thế cháu đưa cho chú cái này làm gì? Chuyện là thế này, cháu bắt được nhiều hải sản quá. Bán cho mấy sạp ở bến tàu thì không kinh tế lắm. Cháu muốn mượn con xe 3 bánh của chú để lên trần bán. Lão Văn nghe xong thì hơi ngẩn người. Không phải chú ấy không muốn cho mượn xe, mà là hành động này của Thẩm An đã vượt quá sự hiểu biết của chú ấy rồi. Biết cư xử và biết làm việc rồi đấy. Được, chìa khóa xe cho mày này. Cảm ơn nhé. Nói xong Thẩm An đạp xe 3 bánh ra phố. Cùng Hắc Tử, nửa tiếng sau, 2 người đến khách sạn Hải Tiên Hội. Thấy một người đàn ông ăn mặc kiểu bếp trưởng đang sắp xếp công việc. Thấy vậy Thẩm An mỉm cười tiến tới. Chào bếp trưởng. Tôi là Thẩm An, đi bãi bắt được ít hải sản. Có bào ngư, mực lá, biển lớn nữa. Muốn hỏi khách sạn mình có thu mua không anh Biên Tham? Nghe toàn hàng xịn. Vẻ mặt vốn đang hơi khó chịu bỗng trở nên hào hứng. Cho tôi xem thử nào. Thẩm An ra hiệu cho Hắc Tử xách hải sản lại. Biên Tham lục lọi trong xô một hồi, sau đó hài lòng gật đầu. Này anh bạn, chỗ này tôi nhận hết. Bầy bè 6 tệ 1 cân. Con mực lớn này chốt giá 20 tệ. Ốc biển 10 tệ 1 cân. Xem ra mình đến đúng nơi rồi. Tuy không bằng giá bán lẻ ngoài chợ, nhưng khách sạn cũng cần tính chi phí. Chốt đơn. Vậy còn chỗ bào ngư này? Bào ngư tôi không báo giá được. Phải hỏi ông chủ tôi đã. Cậu đợi chút, để tôi đi gọi. Nói xong Biên Tham quay người đi vào. Lát sau dẫn ra một người đàn ông trung niên. Tôi họ Ngô. Chào cậu, nghe nói có bào ngư à? Để tôi xem, toàn là hàng địa phương xịn. Ông cứ xem tự nhiên ạ. Số cậu hên thật đấy. Có điều kích cỡ hơi nhỏ. 150 tệ 1 cân. Cậu thấy sao? Không ngờ giá bào ngư lại đắt như vậy. Nghĩ lại cũng đúng, sau này bào ngư rẻ là nhờ kỹ thuật nuôi trồng đã chín mùi. Không vấn đề, chốt giá. Anh bạn sảng khoái lắm. Lão Biên, gọi người mang cân ra đây. Rất nhanh có người mang cân đến tính tiền. Tổng cộng tiền bào ngư của Thẩm An là 1080 tệ. Bầy bê 15 cân được 90 tệ. Mực 20 tệ. Ốc biển 130 tệ. Cộng thêm các loại khác, tổng cộng là 1375 tệ. Của Hắc Tử tổng cộng là 255 tệ. Soái ca, cậu xem qua đi, nếu không vấn đề gì thì tôi viết hóa đơn cho. Cậu sang bên kế toán mà nhận tiền. Thẩm An vừa nhận lấy tờ đơn xem, khi nghe thấy bên ngoài có tiếng quát tháo hùng hách. Tránh ra hết cho tao. Tao đi tìm anh rể tao. Ngô Đức Phát, ông mau cút ra đây. Lão Biên, ông ra ứng phó một chút. Tôi đi trốn cái đã. Nói xong ông chủ Ngô liền lủi mất. Ngay sau đó, một gã thanh niên trông rất lất cức hống hách bước vào trong. Dương Giang, cậu định làm cái gì đấy? Anh rể tao đâu? Ông chủ Ngô không có ở cửa hàng. Lừa trẻ con à, tao tự đi tìm. Ông chủ dặn rồi, không cho cậu làm loạn ở đây đâu. Biên Tham, mày chỉ là thằng làm thuê hèn mọn thôi. Dám cản tao à? Mày tin không? Hôm nào tao bảo anh rể đuổi việc mày luôn. Nói rồi Dương Giang và Biên Tham xô đẩy nhau. Hắc Tử nhìn cảnh náo nhiệt, khó hiểu hỏi Thẩm An. Anh An, thằng danh này là ai vậy? Nhìn nó láo thật đấy. Em vợ của ông chủ Ngô đó. Trước đây làm chân thu mua cho khách sạn. Kết quả gã này ăn chặn tiền, toàn mua cá ươn tôm thối về. Xin nữa thì làm hỏng uy tín của khách sạn. Sau khi bị ông chủ Ngô đuổi cổ, cứ hết tiền là gã lại tới đây quậy. Hắc Tử nghe vậy càng thêm thắc mắc. Anh An, anh quen biết hạng người này sao? Thẩm An không nói lời nào, bước đến trước mặt Dương Giang, nhắm thẳng mặt gã mà vả một phát trời giáng. Chỉ vì kiếp trước Thẩm An giúp Dương Giang làm việc mà bị tống vào trại tạm giam. Ở đâu lúc anh ra thì Dương Giang lại lật lọng không nhận. Mặc dù hiện tại Thẩm An đã quyết định đi con đường chân chính, nhưng đặt cho một trận xả giận thì vẫn được. Lúc này Dương Giang đã sắp phát khóc rồi. Đầu óc quay cuồng kêu lên. Đại ca, đừng đánh nữa. Có gì thì từ từ nói. Rốt cuộc tôi đã đắc tội gì với anh chứ? Lúc nãy mày chẳng phải bảo là em vợ ông chủ Ngô sao? Vì ông ấy không có ở đây nên tao tìm mày tính sổ. Nói sao Thẩm An lại tặng thêm cho Dương Giang một cái tát nữa. Kiếp trước Dương Giang thuê tôi đến kiếm chuyện. Khách sạn Hải Tiên Hội không chỉ khiến tôi phải vào đồn bóc lịch, mà cuối cùng đến tiền công hắn cũng chẳng thèm trả. Hôm nay coi như là trả nợ cũ vậy. Đừng đánh nữa đại ca, tôi sắp chấn động não luôn rồi. Biên Tham, lúc nào rồi còn thế hả? Anh mau đi gọi anh rể tôi đến đây đi. Ông chủ thực sự không có ở trong tiệm. Hay là để tôi gọi điện thử xem sao? Nói xong Biên Tham liền gọi liên tiếp 2 cuộc điện thoại, nhưng vẫn luôn không có ai nhấc máy. Thẩm An thấy vậy cũng đại khái hiểu ra nguyên nhân. Xem ra ông chủ Ngô này đa phần là đang nấp một chỗ quan sát rồi. Sở dĩ không nghe máy
chắc là muốn mượn cơ hội này để tôi xử lý Dương Giang một trận. Thôi được, kiếp trước tôi đến đây gây sự làm hỏng không ít đồ đạc. Sau đó ông chủ Ngô cũng không hề truy cứu bồi thường. Hôm nay coi như là trả lại ân tình vậy. Ây, đại ca, đừng đánh nữa. Rốt cuộc anh rể tôi đã đắc tội gì với anh chứ? Mấy ngày trước tôi dẫn bạn đến đây ăn cơm, ăn xong thì nôn mửa tiêu chảy suốt. Bác sĩ nói là do tôi ăn phải hải sản hỏng, dẫn đến bị ngộ độc thực phẩm. Giờ bạn tôi vẫn còn đang nằm viện kìa. Đại ca, vậy sao anh không bị gì hết? Lực tay của đại ca thế nào hả? Mạnh lắm. Lão tử mạnh mẽ thế này, tất nhiên là nhanh chóng bình phục rồi. Gọi Ngô Đức Phát ra đây, không thì lão tử lại vào máy tiếp. Đừng mà đại ca, thật lòng không giấu gì anh. Tôi và Ngô Đức Phát đã cạch mặt nhau rồi. Cho dù anh có tác động vật lý tiễn tôi đi thì lão cũng chẳng thèm quan tâm đâu. Đúng vậy đó cậu em. Đừng đánh nữa, cứ đánh tiếp là thực sự xảy ra chuyện lớn mất. Thế à, sao lại cạch mặt nhau? Chuyện này, chẳng lẽ mình lại nói mấy mớ tôm cá ươn thối đó là do chính tay mình nhập về sao? Thêm, mày dám lừa tao? Không, tôi thề là thật mà. Ngô Đức Phát, ông mau cút ra đây đi. Nếu tôi mà có chuyện gì, chị tôi sẽ không tha cho ông đâu biên tham. Ông mau nói giúp tôi vài câu đi. Cậu em, cậu ấy nói thật đấy. Ông chủ chúng tôi vốn đã mặc kệ cậu ta từ lâu rồi. Cậu đừng làm khó cậu ta nữa. Còn không mau biến đi. Được, Dương Giang nghe xong như được đại xá, đứng phát dậy định chuồn thẳng. Thẩm An đột nhiên gọi giật lại, chờ chút. Nếu mày đã là em vợ của ông ấy, chắc chắn biết lão Ngô ở đâu. Dẫn tao đi tìm lão. Dương Giang nghe xong sợ tới mức chết lặng, sợ quá vắt chân lên cổ mà chạy. Ngô Đức Phát thấy vậy liền cười rạng rỡ bước ra, vừa vỗ tay vừa khen ngợi. Cậu Thẩm, diễn xuất của cậu đỉnh thật sự, sánh ngang với ảnh đế rồi đấy. Mấy lần tôi suýt không nhịn được mà thò mặt ra. Chẳng qua là anh bị tình thân ràng buộc, không nỡ xuống tay nặng với đứa em vợ này thôi. Chứ với địa vị của anh, hoàn toàn có thể tìm vài người như em là xử lý gọn ghẽ nó ngay thôi mà. Thẩm An không hề đắc ý, ngược lại còn tâng bốc lão Ngô một phen. Ngô Đức Phát nghe xong mát lòng mắt dạ, bắt đầu có ý muốn kết giao với Thẩm An. Cậu thanh niên này không đơn giản nha, gặp chuyện mà đầu óc linh hoạt thật. Ăn nói lại còn dễ nghe nữa, nói gì thì nói. Cũng phải cảm ơn cậu đã giúp tôi dạy bảo thằng danh đó. Ngô Đức Phát, tôi nhận người anh em này rồi. Đây là danh thiếp của tôi. Sau này đi bãi có hàng gì ngon cứ mang qua, tôi sẽ thu mua theo giá thị trường. Lão Biên, chỗ này giao cho ông nhé. Ông tính lại tiền cho cậu An theo giá thị trường đi. Tôi đi trước đây. Tiễn lão Ngô đi xong, Biên Tham và Thẩm An tính toán lại sổ sách, rồi dẫn Thẩm An đến phòng tài vụ lấy tiền. Thẩm An đưa phần tiền của Hắc Tử cho cậu ta. Không ngờ Hắc Tử chỉ lấy 100 tệ, rồi đưa 155 tệ còn lại trả cho Thẩm An. Thẩm An thấy vậy liền cười hỏi, ý gì đây, anh An? Đây không phải tiền biếu anh đâu, mà là phần tiền chia cho anh đấy. Đi bãi là nhờ anh, dẫn em lên trấn cũng là anh đưa đi. Nếu em mà cầm hết số tiền này thì đúng là kẻ không biết điều. Và lại cho dù em có cầm nhiều hơn nữa, về đến nhà cũng chẳng lọt được vào tay em. Cũng đúng, cả nhà lão Tam căn bản không coi Hắc Tử là người. Số tiền này coi như anh giữ hộ mày. Được rồi, vậy sau này chia cho mày một nửa. Khi nào mày thấy chia như vậy là thiệt thì cứ việc ra làm riêng. Anh An, em không làm riêng đâu, em sẽ theo anh mãi. Đi thôi, đi ăn sáng nào. Rời khỏi Hải Tiên hội, Thẩm An ghé chợ mua ít thịt ba chỉ, bánh quy đào mẹ thích ăn, kẹo ngọt em gái thích, 2 bao thuốc bạch sa cho bố. Thấy mấy chiếc váy xinh xắn, không kìm lòng được mua cho em gái 2 chiếc. Cuối cùng cả hai xách một túi lớn đồ đạc đến một tiệm bánh bao. Anh An, không ngờ đi bãi lại kiếm được nhiều tiền vậy. Chiều nay nước rút, mình có đi tiếp không anh? Đi chứ, tất nhiên là đi. Tuy tôi không có bàn tay vàng, nhưng 2 lần đi bãi này vận may tốt đến lạ kỳ. Hơn nữa tôi còn có ký ức rõ ràng về mấy chục năm tới, kiếm tiền không thể đơn giản hơn. Đúng rồi, kiếp trước nghe mẹ bảo ở đây đông, có người bắt được cả bao tài qua xanh ở đó. Chiều nay mình qua đó hốt bạc, ăn sáng xong đã gần 8 giờ sáng. Thẩm An lái xe 3 bánh chở Hắc Tử về thôn Tiểu Hy. Cả hai vừa đi vừa bàn chuyện đi bãi buổi chiều. Trên đường về, họ không biết rằng sự thay đổi của Thẩm An đã khiến cả thôn xôn xao. Sau này đứa nào còn dám nói xấu sau lưng Thẩm An nhà tôi và vỡ mồm nó. Vào những năm 90 khi lương bình quân chỉ 300 đến 400 tệ, mà một người đàn ông chỉ vài tiếng đã kiếm được cả ngàn. Nhưng dân làng không những không định bợ, mà còn nói xấu sau lưng anh. Nối tiếp tập trước, sau khi mẹ đại chiến với mấy bà hàng xóm nhiều chuyện xong, bà mang một bụng hỏa về nhà. Đúng lúc thấy Thẩm An xách lớn xách nhỏ mua đồ về. Cái thằng phá gia chi tử này kiếm được tí tiền là tiêu xài phung phí, không muốn sống nữa hả?
Tiểu Tiểu, mẹ lại làm sao thế? Anh ơi, anh khuyên em giờ đừng có chọc vào bà ấy. Dễ trúng họng súng lắm. Xem anh mua gì cho em này. Vậy mời với cả kẹo nữa. Mua cái gì mà mua? Hết quần áo mặc rồi à? Kiếm được tí tiền là bắt đầu vênh váo. Mẹ, đây là bánh quy đào con mua cho mẹ. Cái thằng này, mua mấy thứ này làm gì? Trời đất ơi, thuốc lá xịn thế này mà con cũng dám mua sao? Mẹ cho con hút mà còn hút loại xịn thế này hả? Mẹ, con mua cho bố mà. Bố con càng không xứng. Suốt ngày kiếm được tí tiền là quên mất mình họ gì rồi. Mẹ thấy con đúng là thiếu đòn mà. Nhìn xem đây là gì? Trời ơi, nhiều thế này, rốt cuộc con bán được bao nhiêu tiền? Tổng cộng là 1.285 tệ. Sao mà bán được nhiều thế? Chủ của Hải Tiên Hội là đồ ngốc à? Mẹ nghĩ gì vậy? Đồ ngốc mà mở được từ lâu lớn thế sao? Chủ yếu là do bào ngư có giá. Giá thị trường 180 một cân. Con nói thật đấy chứ? Chủ khách sạn đó không lẽ là một bà già giàu có đấy chứ? Mẹ nghĩ đi đâu vậy? Làm ăn chân chính mà, tiền này mẹ giữ lấy. Tiền con kiếm được thì tự giữ lấy. Mẹ không lấy đâu, mẹ ơi sắp có bão rồi. Mẹ cầm tiền này mà sửa sang lại nhà cửa đi. Nếu thiếu con sẽ đi bài kiếm thêm. Mấy chuyện trước kia con không nhắc lại nữa. Tóm lại sau này con nhất định sẽ làm nụng tử tế. Mẹ tổ phù hộ. Thằng danh này thật sự trưởng thành rồi. Được. Vậy chỗ tiền lẻ này con cầm lấy. Con trai thì trên người không thể không có đồng nào. Thẩm An vừa nhận tiền định nói gì đó thì nghe thấy bác Diệp hàng xóm đi vào. Bà Thẩm ơi, An về rồi à? Tôi đang định tìm cậu đây. Hải sản của cháu đã bán hết chưa? Bác ơi, cháu bán hết sạch rồi ạ. Cháu nói thật đấy chứ? Giá cả thế nào? Cũng khá lắm à. Đúng rồi, cảm ơn bác đã dẫn cháu đi bãi nhé. Cháu có mua ít trái cây, lát nữa bác mang một ít về nhà nhé. Tối nay sang nhà cháu ăn cơm. Cháu có để lại mấy con bào ngư hầm gà. Mẹ, con phải đi trả xe máy cho chú Văn đã. Nói xong Thẩm An liền phóng xe ra khỏi cửa. Bác Diệp nhìn Thẩm Mẫu với vẻ đầy cảm thán. Thằng An đúng là thay đổi thật rồi. Đối nhân xử thế chẳng chê vào đâu được. Đúng vậy. Bà có biết tại sao cái thằng danh này lại đột nhiên trở nên tốt như vậy không? Bác Diệp nghe thấy lập tức lộ rõ vẻ mặt hồng hớt. Thẩm Mẫu kể lại chuyện Phương Điền dẫn Thẩm An đi bãi bắt hải sản. Bà bảo thằng An thay đổi là vì cô bạn học đó sao? Đúng thế, hình như tên là Phương Điền, ở ngay làng bên cạnh thôi. Lúc nào rảnh bà nghe ngóng giúp tôi với. Phía bên kia Thẩm An đi tới tiệm tạp hóa. Thấy đám đông vốn đang bàn tán xôn xao bỗng nhiên im bặt. Thẩm An thấy vậy cũng không nói gì nhiều, trực tiếp trả chìa khóa xe. Cảm ơn chú Văn nhé. Xăng cháu đổ đầy bình rồi, lấy thêm cho cháu 6 chai bia nữa. Nói xong Thẩm An rút luôn 8 tệ đưa cho chú. Lão Văn nhìn sâu vào mắt Thẩm An một cái, sau đó mới nhận tiền đi lấy bia. Cho đến khi Thẩm An xách bia rời đi, những người khác lại bắt đầu bài ca lê là hồng hớt. Vừa nãy Thẩm An nói nó đổ đầy bình xăng, thật hay giả vậy? Chỉ là đi lên trấn một chuyến thôi mà, thế mà lại hào phóng đổ đầy cả bình xăng. Xem ra chuyến này nó kiếm được bộn tiền rồi. Nhưng giá thu mua tôm tít trên trấn đâu có cao lắm. Biết đâu nó có mối lái khác thì sao? Hay là đi nghe ngóng thử xem. Muốn thì ông đi mà hỏi. Cái thằng già này của tôi không chịu nổi đón đâu. Khi Thẩm An về đến nhà, bác Diệp đã ra về từ trước. Thẩm An chào mẹ một tiếng, vừa đặt lưng xuống là ngủ thiếp đi. Lý dai dai, tao không có dọa mày đâu. Thẩm An rất có thể đã thích Phương Điền rồi. Thích ai là quyền tự do của anh ta. Liên quan gì đến tôi? Sao lại không liên quan? Mày nghĩ lại chuyện ở rừng ngập mặn xem. Ý mày là sao? Nếu nó thực sự thích Phương Điền, đến lúc Phương Điền biết được sự thật, mày nghĩ cô ta có bảo Thẩm An nhắm vào mày không? Chỉ cần mày giúp tao nói tốt vài câu với Thẩm An, để anh ấy tiếp tục cho tao theo đại ca, tao sẽ giúp mày canh chừng Thẩm An thật kỹ, khiến Phương Điền không có cơ hội chen chân vào. Nghe người trong thôn nói, Thẩm An dường như đột nhiên biến thành người khác. Lẽ nào những gì Lý An Toàn nói là thật? Không được, Thẩm An chỉ có thể là lốp dự phòng của mình. Được, tôi sẽ nói giúp anh. Sau khi tách khỏi Lý An Toàn, Lý Dai Dai mặt dày tìm đến nhà Phương Điền. Thấy Phương Điền đang yên tĩnh đọc sách, trong mắt Lý Dai Dai thoáng qua sự đố kỵ. Phương Điền không chỉ có thành tích học tập tốt mà nhan sắc cũng nổi bật nhất trong vùng này. Tiểu Điền, em chăm chỉ quá nhỉ? Cô đến đây làm gì? Thực ra tôi đến để xin lỗi em. Hôm qua là do tôi thiếu suy nghĩ. May mà lúc đó không gây ra hiểu lầm gì. Em đừng giận tôi nhé. Phương Điền liếc nhìn Lý Dai Dai một cái, không thèm lên tiếng, tiếp tục đọc sách. Lý Dai Dai thấy vậy cũng chẳng hề thấy ngại, bèn nói ra mục đích thực sự khi đến đây. Em và Thẩm An thân nhau từ bao giờ thế? Còn hẹn nhau cùng đi bãi nữa. Chúng tôi chỉ tình cờ gặp thôi. Vậy anh ấy không nói gì với em chứ? Memon, anh ấy định nói gì với tôi? Không có gì. Tiểu Điền, em thấy Thẩm An thế nào? Cũng bình thường thôi. Em không thấy anh ấy rất có khí chất nam nhi sao? Tôi không thích những nam sinh hay đánh nhau. Cô còn việc gì nữa không?
Hết rồi, vậy tôi không làm phiền em học bài nữa. Xem ra là mình lo xa quá rồi. Phương Điền từ nhỏ đã là một cô gái ngoan hiền. Tuy rằng rất xinh đẹp, nhưng cô ta nhạt nhẽo lắm. Thẩm An sẽ không đời nào thích kiểu con gái như vậy. Sau khi Lý Giai Giai rời đi, Phương Điền chẳng tài nào tập trung học nổi. Trong đầu cô cứ hiện lên cảnh bị Thẩm An kéo vào. Trong khu rừng nhỏ đó, cô không hiểu tại sao Thẩm An lại đè cô ra rồi cưỡng hôn, rồi lại dở ương dắt cô đi bãi. Cuối cùng còn đặc biệt dặn cô cách đối phó với nhà bọn họ. Ôi phiền quá đi mất. Sao mình cứ nhớ đến cái tên đáng ghét đó hoài vậy? Tất cả là tại Lý Giai Giai, tự nhiên chạy tới nói mấy chuyện tào lao bí đao này. Thôi bỏ đi, ra ngoài thư giãn chút vậy. Ở trong sân, mẹ Phương thấy con cái ra thì quan tâm hỏi, Tiểu Điền, học mệt rồi hả con? Vâng, con ra ngoài hóng gió tí ạ. Thế chiều nay con có đi bãi không? Hay là mẹ đi cùng con nhé? Ngộ nhỡ mẹ mà thấy tên đáng ghét kia thì tính sao? Thôi mẹ ơi, chân mẹ đang đau. Con đi một mình cho nhanh, khỏi phải chăm mẹ. Biết đâu lại bắt được nhiều hơn. Cũng phải, vậy con đi một mình nhớ cẩn thận. Lát nữa xem có gặp được bạn học nào không. Có gì còn hỗ trợ lẫn nhau. Dạ, con biết rồi. Thẩm An ngủ một giấc dậy đã 2 giờ chiều. Anh vừa mới định ăn cơm thì nghe thấy tiếng Hắc Tử. Anh An ơi, em tới rồi, ăn chút gì đi. Hắc Tử nghe vậy liền gật đầu rồi ngồi xuống. Thẩm An thấy vậy thì ngẩn người. Cảm giác hôm nay Hắc Tử hơi lạ. Lạ thật đấy. Bình thường bảo nó ăn cơm là nó chạy mất dép. Hôm nay sao thế này? Ăn nhiều vào, lát nữa mình còn ra bãi bùn bên kia. Không ăn no là không đi nổi đâu. Anh ơi, em muốn ra ở riêng. Sao thế? Em vừa mới về nhà mà. Bố em đã tịch thu hết tiền của em rồi. Chuyện này cũng nằm trong dự tính của anh. Nhưng mà em không ngờ được, lúc em ngủ dậy, miếng thịt ba chị em mua đã bị bố với 2 ông anh ăn sạch sành xanh rồi. Đến một miếng cơm cũng chẳng để lại cho tôi. Kiếp trước Hắc Tử đã làm kiếp trâu ngựa cả đời. Đúng là thằng ngốc, cả nhà họ đều bám lấy Hắc Tử để hút máu, khiến cậu ấy gần 50 tuổi rồi mà vẫn chưa cưới được vợ. Kiếp này nếu có cơ hội, mình giúp cậu ấy một tay cũng được. Chuyện đó để sau hãy tính. Bây giờ vẫn chưa phải lúc. Em nghe theo anh An. Hai người ăn cơm xong rồi đợi một lát, nghe thấy Diệp Đại Nương gọi xuất phát, liền xách xô đi ra cửa. Mẹ ở nhà trông chừng em gái cho kỹ nhé. Cái thằng này cần con phải nhắc chú ý an toàn đấy, đừng có chạy lung tung. Yên tâm đi, không chỉ về bình an đâu, mà còn mang về một số đầy ắp nữa. Bớt bốc phét đi. Nếu có gặp bạn học của con thì nhớ quan tâm họ một chút. Hả? Thẩm An nghe vậy nhất thời không biết nói gì, ngượng ngùng gọi Diệp Đại Nương rồi đi về phía bãi bùn. Đi ngang qua rừng ngập mặn, Thẩm An theo bản năng nhìn vào bên trong, nơi hôm qua đã gặp Phương Điền. Không biết cô nàng đó có đến không? Chắc là không đến đâu nhỉ. Dù sao cô ấy cũng sợ mình như vậy. Ngay lúc Thẩm An đang suy nghĩ vẩn vơ, Hắc Tử bỗng kinh ngạc lên tiếng. Anh An, anh xem người kia có phải chị dâu không? Ái cha, người khác đi bãi chỉ xách cái xô nhỏ, nhưng anh ấy lại cầm theo cả cái bao tải. Chỉ vì kiếp trước có người đã đào được hàng trăm cân quả xanh, mà lần này Thẩm An muốn dựa vào ký ức trọng sinh để nâng tay trên. Anh An mau nhìn xem, người kia có phải chị dâu không? Thẩm An nhìn theo hướng Hắc Tử chỉ thì thấy Phương Điền đang tìm hải sản trong vũng nước, mà Phương Điền dường như cũng cảm nhận được gì đó. Theo bản năng ngẩng đầu lên. Anh cũng đến à? Đúng vậy, tôi vừa mới đến. Thật là trùng hợp quá nhỉ. Phương Điền nghe vậy bỗng thấy hơi chột dạ. Thực ra cô ấy đang đợi Thẩm An. Vì cô ấy đến bãi bùn này suốt nửa tiếng đồng hồ mà chẳng thu hoạch được gì. Điều này khiến cô ấy theo bản năng nhớ lại chuyện hôm qua cùng với Thẩm An, cảnh tượng bắt được rất nhiều ốc mắt mèo đó. Hôm nay anh định đi hướng nào thế? Em có thể đi theo được không? Sao cô ấy lại chủ động bám lấy mình thế này? Xem ra chuyện ngày hôm qua không để lại chút bóng ma tâm lý nào cho cô ấy. Bãi bồi này là của chung mà, muốn theo thì cứ theo đi. Thẩm An nói xong liền sải bước đi luôn. Phương Điền thấy thế vội xách xô đuổi theo. Diệp Đại Nương đi phía sau cười tủm tỉm. Xem ra đây chính là cô bạn học mà mẹ thằng An nói. Trông xinh xắn thật đấy. Với thằng An nhà mình cũng thật đẹp đôi. 4 người họ lại đi tiếp nửa tiếng đồng hồ, cho đến khi xung quanh hầu như chẳng còn ai. Cuối cùng cũng có người phát hiện ra điều bất thường. Sao Diệp Đại Nương lại dẫn bọn thằng An đi xa thế nhỉ? Chẳng phải nói thằng An muốn đi vào trong sao? Chiều hôm qua thằng An bắt được bao nhiêu là ốc mắt mèo? Nghe bảo là bắt được ở ngay bãi bùn này đấy. Hay là chúng mình cũng đi theo xem thử đi. Chắc là chó ngáp phải ruồi thôi. Trong đó toàn là bùn lầy, đường khó đi cực kỳ luôn. Và lại có đi cũng chưa chắc đã thu hoạch được gì. Cũng đúng, ở bên này cũng ổn mà. Thỉnh thoảng còn mò được mấy con sò huyết. Trong lúc mọi người đang bàn tán về Thẩm An, anh đã dẫn mấy người Phương Điền đến chỗ đào ốc mắt mèo hôm trước. Phương Điền ngồi xuống đào một sảng thử vận may. Không ngờ lại đào được một con ốc mắt mèo khá lớn. Diệp Đại Nương thấy vậy cũng vội vàng ngồi xuống đào. Đúng là ốc mắt mèo thật này. Thứ này còn đáng giá hơn cả sò huyết. Anna, đi theo cháu xa thế này quả nhiên là rất bỏ công.
Ở đây có khá nhiều ốc mắt mèo đấy. Nhưng hôm nay cháu định đi sâu vào trong thêm chút nữa. Đào được ốc mắt mèo là tốt lắm rồi. Còn đi sâu vào trong nữa à? Chưa chắc đã tìm thấy loại hải sản nào quý hơn đâu. Lỡ mà nước dâng là không kịp đào ốc mắt mèo luôn đấy. An à, bác không đi cùng cháu nữa đâu. Đi xa thế này bác cũng mệt rồi. Bác cứ ở quanh đây mà làm thôi. Hắc Tử, chúng ta đi. Nói xong Thẩm An dẫn Hắc Tử tiếp tục đi sâu vào. Gương mặt Phương Điền thoáng hiện vẻ khó xử. Nhưng thấy Thẩm An ngày càng đi xa, cô vẫn xách xô đuổi theo. Cứ thế đi thêm hơn 10 phút nữa, Thẩm An ước chừng đã đến khu vực qua xanh trú ngụ, mới dừng lại. Hắc Tử, chúng ta tìm quanh đây thôi. Chắc khoảng 2 tiếng nữa là nước dâng. Chúng ta phải nhanh tay lên. Vâng anh An. Không đi xuống tiếp à? Nếu còn đi xuống nữa thì chưa kịp tìm gì. Nước đã dâng lên tận nơi rồi. Biết thế mà còn chạy xa như vậy. Cô đi sang phía bên phải, đừng có đi quá xa về phía trước. Hắc Tử em đi sang bên trái. Ai gặp nguy hiểm thì cứ hô to một tiếng. Cả ba bắt đầu bận rộn đi theo hướng của mình. Thẩm An không còn cách nào khác, đành vừa đi tới vừa mò mẫm trong bùn. Rất nhanh anh đã phát hiện ra một cái hang. Thẩm An lấy kẹp gắp thọc thẳng vào miệng hang. Tìm thấy rồi, phải kéo ra từ từ thôi. Nếu để gãy càng thì sẽ không bán được giá cao đâu. Không có bất kỳ sự cố nào xảy ra. Con quạ xanh đã bị Thẩm An lôi ra ngoài. Hắc Tử nhìn thấy cảnh này liền cuống quýt. Anh An, anh bắt được quạ xanh rồi sao? Đỉnh thật đấy, không ngờ chỗ này vẫn còn quạ xanh. Phải chi em cũng bắt được thì hay quá. Quạ xanh hay chọn chỗ trú ẩn, chúng sẽ để lại dấu vết hang lộ trên mặt bùn. Em cứ tìm kỹ quanh mấy vũng nước ấy. Hắc Tử nghe xong liền gật đầu lia lịa. Làm theo cách Thẩm An dạy, rất nhanh đã có phát hiện. Anh ơi, em thấy rồi. Hắc Tử nói xong cũng học theo dáng vẻ của Thẩm An, kéo ra một con quạ xanh. Anh An, em cũng bắt được quạ xanh rồi này. Có điều hơi nhỏ một chút. Tốt rồi, dù sao cũng đã khai trương. Phương Điền đứng từ xa lừa một cái thật dài. Anh đang khen cậu ấy hay làm mỉa mai tôi đấy? Làm gì có cái hang nào đâu chứ. Nói xong Phương Điền bực dọc đá 2 cái vào vũng nước. Ngờ đâu một con quạ xanh lại bị đá văng ra như vậy. Phương Điền thấy thế lập tức chộp ngay lấy con quạ. Thẩm An nhìn em này, nhìn em này. To không? Nhìn xem, đang nhìn đây, đúng là to thật. Thẩm An nhìn một cách đường đường chính chính một hồi, mới rời tầm mắt sang con quạ xanh. Sau đó giơ ngón tay cái lên. Giỏi lắm, em nói không sai. Trong vũng nước của Nhiên có quạ xanh. Con này chính là bị em đá từ trong vũng nước ra đấy. Anh còn kỹ năng nào nữa không? Dạy thêm cho em đi mà. Hết rồi, có gì dạy được anh dạy hết rồi. Với em thì anh không giấu nghề đâu. Ơ kìa, anh nói linh tinh gì thế? Sau đoạn nhạc đệm ngắn ngủi đó, mấy người lại tiếp tục tìm hải sản. Từng con quạ xanh cũng được Thẩm An ném vào thùng. Anh ơi, anh bắt được nhiều thế rồi à? Vận may này đỉnh thật đấy. Chú nói thế mà nghe được à? Gặp chuyện thì phải xem lại bản thân mình đi. Có phải do vận may của chú quá kém không? Phương Điền nghe vậy liền lườm anh một cái. Cảm ơn nha. Thấy mình bị cà khịa, Thẩm An cũng không nói gì thêm, chỉ cười nhẹ một tiếng rồi tiếp tục làm việc. Càng đi sâu vào trong, quạ xanh bắt được càng nhiều. Hắc Tử và Phương Điền thỉnh thoảng lại reo lên vui sướng. Khi bao tải dưới Thẩm An mang theo sắp đầy, Hắc Tử và Phương Điền cũng xách một thùng đầy hải sản đi tới. Thùng của em đầy rồi này. Sao anh mới được có nửa thùng hải sản thế? Anh mang theo bao tải mà. Anh à, đúng là vẫn cứ là anh thôi. Ai đi bãi mà lại mang theo bao tải chứ? Biết thế em cũng mang theo rồi. Thẩm An, anh thực sự rất giỏi. Có phải anh biết trước được không? Cứ coi là vậy đi. Anh thấy mấy lần đi bãi này vận may đều rất tốt, nên chuẩn bị kỹ hơn chút thôi. Đùa chứ, chẳng lẽ lại bảo với mọi người là tôi trọng sinh à? Đúng rồi, sao mình lại quên mất cái việc này nhỉ? Nước đã rút hết cỡ rồi, sắp lên chiều đấy. Chúng ta thong thả đi về thôi. Số quạ xanh anh bắt được bây giờ cũng gần đầy một bao tải rồi, giống hệt với số lượng mà kiếp trước mẹ đã nói. Vậy thì thong thả đi về thôi. Nói xong, ba người xách theo hải sản, vừa đi vừa nghỉ để quay về. Trên đường đi, Thẩm An lại phát hiện một hang cá bống biển. Do thời gian có hạn, Thẩm An câu được 7 con rồi quyết định lần sau lại tới. Khi gặp Đại Diệp đại nương, Thẩm An chủ động cười chào bác. Thu hoạch thế nào rồi bác? Xem này, ốc mắt mèo bác giấu hết ở bên dưới. Cũng được mấy cân đấy, với cả 2 con quạ xanh lớn nữa. Thế thì tốt quá rồi. Các cháu thu hoạch thế nào? Hắc Tử, sao cháu còn xách cái bao tải thế kia? Hắc Tử nhìn Thẩm An, không dám lên tiếng. Thẩm An thấy vậy cũng không giấu giếm. Bờ biển bao nhiêu con mắt nhìn vào, cái bao tải này lại quá nổi bật. Đằng nào cũng chẳng giấu được bác bên trong là quạ xanh. Biết được bên trong toàn là quạ xanh, đám đông lại được phen xôn xao. Cái gì? Một bao tải quạ xanh à? Ôi trời đất ơi, sao lúc đó tôi không đi theo nhỉ? Các cậu đúng là chọc trúng ổ quạ xanh rồi. Cái bãi bùn này đào đâu ra mà lắm quạ xanh thế không biết. Đúng vậy,
Cái bãi này tôi đã đi không biết bao nhiêu lần rồi. Không được, đợi rạng sáng thủy triều giúp tôi cũng phải qua đó xem sao. Liệu có nguy hiểm quá không? Nguy hiểm gì chứ? Tìm thêm vài người đi cùng. Hỗ trợ lẫn nhau là được rồi. Diệp Đại Nương nghe xong mặt xị ra như mướp đắng. Vốn dĩ bác ấy cũng định đợi thủy triều rút mới đi. Thôi xong, giờ thì phải tranh nhau rồi. Làm gì có chuyện tốt mãi thế. Mấy con quan này chỉ là đi ngang qua thôi, nhưng cái hang đó, đợi sóng yên biển lặng phải thử xem có kiếm trác được gì không. Băng qua rừng ngập mặn, Thẩm An và Hắc Tử đi thẳng về làng. Phương Điền thấy vậy tò mò hỏi, các anh không ra bến tàu sao? Ra bến tàu trên trần mấy tay buôn ép giá thấp lắm. Hi hi, anh An có mối rồi. Chỉ giỏi nói nhiều. Trước đây tôi nghe bạn nói, khách sạn Hải Tiên Hội trên trấn đang thu mua hải sản. Rạng sáng nay đi bãi, bắt được kha khá nên tôi đi chào hàng thử xem sao. Giá họ thu mua đúng là cao thật. Cơ bản là thu mua theo giá thị trường. Vậy có thể dẫn tôi đi cùng không? Tôi mời mọi người ăn cơm trên trấn. Tiêu chuẩn 3 món một canh hẳn hoi. Để tôi hỏi xem tình hình thế nào đã. Dù sao cũng chỉ là cái nhà hàng, đợt này hàng hơi nhiều. Chưa chắc họ đã gom hết được ngay. Thế này đi, tôi đi gọi điện hỏi thử. Tiện thể mượn cái xe máy luôn. Vậy tôi đợi tin cậu ở đầu làng nhé. Về đến nhà, Diệp, Đại Nương kể lại chuyện đi bãi bắt hải sản. Thẩm Mẫu nhìn đống quà xanh nhiều thế này, sốt ruột vỗ tay liên tục côi trao. Biết thế tôi cũng đi theo rồi. Vận may của thằng An nhà bà đúng là mạnh thật. Đi đến đâu là hải sản ở đó nhiều đến đấy. Đi theo nó tôi cũng được thơm lây. Đúng rồi Thẩm An, lát nữa con lên trấn, có thể giúp bác bán luôn chỗ hải sản này không? Hình tượng của mình tốt lên từ bao giờ thế nhỉ? Diệp Đại Nương này không sợ mình ăn chặn sao? Không vấn đề gì, Đại Nương cứ để con lo. Mẹ với Hắc Tử phân loại quà xanh ra nhé. Con đi tìm Lão Văn mượn xe. Nói xong Thẩm An cầm 2 con quà xanh đi ra ngoài. Đến tiệm tạp hóa, Thẩm An ném 2 con quà xanh cho Lão Văn. Đi bãi bắt được hôm nay đấy. Cháu gọi cái điện thoại trước, lát nữa còn mượn xe chú dùng tí. Lần sau tới mượn xe, cứ đi tay không tới là được. Vừa mang đồ tới vừa đổ đầy bình xăng. Làm chú thấy ngại quá đi mất. Trước đây cháu toàn tới đây hưởng sái. Chú có bao giờ tính toán với cháu đâu. Cứ vậy đi nhé. Nói xong Thẩm An cầm điện thoại gọi cho Ngô lão bản. Sau khi xác nhận bên kia sẽ thu mua, Thẩm An mua thêm 2 chai rượu, rồi mới chạy xe về nhà. Mẹ, con mua 2 chai rượu rồi. Tối nay mẹ cứ để bố với chú Cường uống cho đã đi. Tối nay con không biết bao giờ mới về. Không cần đợi con đâu. Có phải bạn nữ cùng lớp mời con đi ăn không? Sao mẹ biết được? Di Diệp nói với mẹ hết rồi. Nói là cô bé đó trông xinh lắm, hơn hẳn cái cô Lý Giai, Giai đó nhiều. Mẹ ơi, sao mẹ lại xếp hết quà xanh vào thế này? Mẹ để lại một ít để gửi sang cho bà với nhà chị cả chứ. Con bớt đánh trống lảng đi. Mẹ nói cho con biết, ra ngoài ăn cơm không được để con gái nhà người ta trả tiền đâu. Biết chưa? Được rồi ạ. Con biết rồi. Thẩm An nói xong, nhặt vài con quà xanh không quá lớn ra, lại xếp chỗ hải sản định bán lên xe 3 bánh. Sau đó đạp xe ra đầu thôn đón Phương Điền. Người khác đi bãi chỉ đào được ít ngao nhỏ, anh lại dễ dàng bắt được cả 100 cân quà xanh lớn. Và phần lớn đều là loại quà gạch đỏ giá trị cao. Lúc này Thẩm An đến Hải Tiên Hội bán hàng, thấy Biên tham nhặt từ trong đó ra vài con, để sang cạnh một chiếc giỏ khác. Anh Biên, thế này là có ý gì vậy? Mấy con này không phải quà gạch đỏ sao? Sao lại không phải quà gạch đỏ chứ? Cậu nhìn càng, chân và cả mai của chúng xem, rõ ràng khác hẳn màu sắc của quà xanh bình thường. Đúng là khác thật, bởi vì mấy con này là quà gạch vàng, giá cả đắt hơn nhiều so với quà gạch đỏ. Ồ, thì ra đây là quà gạch vàng. Tôi sống 2 đời rồi mới thấy lần đầu đấy. Biết thế đã giữ lại để tự ăn rồi. Thì ra là như vậy. Vậy cậu tìm cho kỹ vào. Chắc chắn rồi. Thứ này mà tung tin ra, sẽ có các sếp lớn lặn lội đến ăn, giúp nâng cao danh tiếng cho tù lầu chúng tôi. Anh Biên, loại này giá bao nhiêu? Tôi nói thật lòng nhé, mấy con quà gạch vàng này của cậu chất lượng không quá xuất sắc. Bên tôi chỉ có thể trả 150 tệ 1 cân. Nếu Biên tham muốn lừa tôi, thì không việc gì phải nhặt qua gạch vàng ra nói thế này. Cứ thế đi, được ạ. Những loại khác giá thế nào? Bên tôi không phải đại lý thu mua, nên không cần phân loại lớn nhỏ. Cứ thế này đi, qua gạch đỏ 80 1 cân, qua xanh thường thì 60 1 cân. Giá này đều khá ổn, vượt xa giá ngoài bến tàu rồi. Tiện thể cho tôi hỏi chút, anh có biết mối lái nào thu mua uy tín không? Sao hả? Chê giá tôi đưa ra thấp à? Vậy tôi tăng thêm 5 tệ nữa. Nhiều hơn nữa là tôi phải xin ý kiến ông chủ đấy. Ông anh hiểu lầm rồi. Tôi đang tính là sau này nếu bắt được cả 100 cân hải sản, em là khách sạn không tiêu thụ hết được, nên tìm trước một mối thu mua uy tín, để tránh đến lúc đó lại lúng túng. Mấy lời này lúc nào nói chẳng được.
Cứ phải đợi tôi báo giá xong mới nói. Cậu ra chợ tìm lão Phùng. Cứ đọc tên tôi ra. Lão ấy sẽ không chèn ép cậu đâu. Ha ha, ông anh yên tâm. Trừ khi ông chủ Ngô không cần. Nếu không, hàng của tôi chắc chắn sẽ ưu tiên cho Hải Tiên hội. Vậy cậu xem giá qua gạch đỏ và qua xanh thế này được chưa? Tôi đã nói là tăng thêm 5 tệ rồi đó. Vậy giá anh đưa ra cao như thế, ông chủ Ngô sẽ không làm khó anh chứ? Nếu ông ấy làm khó tôi thì sao? Thì tôi sẽ nói giúp anh. Ha ha, đùa chút thôi. Lên cân nào. Thẩm An liếc nhìn Biên Tham đang buồn bực. Không còn đùa cợt nữa. Cũng chẳng thấy ngại ngùng gì. Dù sao một cân quà tăng thêm 5 tệ. Cả trăm cân này là có thêm mấy trăm tệ rồi. Gần bằng một tháng lương của bố anh rồi còn gì. Cân xong rồi tính toán sổ sách. Bên Thẩm An, quả gạch vàng 2 cân được 300 tệ. Quả gạch đỏ 23 cân là 1.955 tệ. Quả xanh 38 cân là 2.470 tệ. Quả hổ lớn nhỏ tổng cộng 290 tệ. Tổng cộng là 5.015 tệ. Hải sản của Hắc Tử bán được 1.360 tệ. Vận may của Phương Điền kém hơn một chút, nhưng cũng bán được 1.100 tệ. Mọi người cầm tiền đều rất vui vẻ. Đi thôi, tôi mời mọi người đi ăn. Nói xong, Phương Điền dẫn Thẩm An và mọi người đến một quán ăn nhỏ. Mọi người ngồi đi. Tôi đi gọi món đây. Hắc Tử nhìn dáng vẻ Phương Điền trò chuyện với ông chủ. Nói nhỏ, anh An, hình như chị dâu quen biết ông chủ này. Thẩm An nhìn qua nhưng cũng không nghĩ gì nhiều. Giờ bụng anh đang đói kêu réo liên hồi. Mười mấy phút sau, 3 món mặn 1 món canh được dọn lên. Phương Điền còn lấy 2 chai bia ướp lạnh, cạn ly. Thẩm An, hôm nay cảm ơn anh nhé. Nói xong, Phương Điền hào phóng uống cạn ly rượu. Thẩm An thấy vậy liền nảy sinh thiện cảm. Thật là hào sảng, không hề làm màu. Kiếp trước đúng là mình mù mắt thật rồi. Lại đi giúp Lý Giai Giai hại cô ấy, đúng là cầm thú mà. Thế nào, ngon không? Mê mưng, cũng được đấy. Vậy thì cứ thoải mái ăn uống đi. Hôm nay tôi kiếm được nhiều tiền lắm. Tôi bao được. Thẩm An gật đầu. Tập trung ăn cơm. Hơn nửa tiếng sau, Thẩm An quay đầu nhìn quanh quất. Anh muốn đi vệ sinh à? Hả? Cô nhỏ này cứ nhìn chằm chằm mình sao? Khả năng quan sát này nhạy bén quá vậy. Mê mưng, em biết chỗ đó ở đâu không? Ở đây không có. Phải sang sân trượt băng đối diện ấy. Thẩm An nghe vậy thì sững người. Sân trượt băng đó vì Lý Giai Giai thích chơi, nên anh từng mặt dày bám đuôi theo vài lần, còn gây ra không ít trò cười. Chắc không đen đến mức đụng trúng Lý Giai Giai đâu nhỉ. Thẩm An thầm mắng một câu xui xẻo trong lòng, sau đó đi về phía sân trượt băng, sẵn tiện thanh toán luôn. Ông chủ, đồ ăn ngon lắm. Hết bao nhiêu tiền vậy chú? Không cần cậu trả tiền, cô ấy dặn chố rồi đúng không? Cháu trả cũng như nhau cả thôi. Hai đứa có quan hệ gì? Bạn học ạ, giờ có thể coi là bạn bè. Thế cậu có biết tôi với nó quan hệ gì không? Tôi là bố nó đấy. Cái gì? Chú La? Ngại quá à. Cháu tên là Thẩm An. Chú cứ gọi cháu là Tiểu An được rồi. Chả trách trời sắp tối rồi mà. Phương Điền còn dám theo tôi lên trấn nữa kìa. Nên bố sẽ không tính tiền cậu ta đâu. Vậy chú cứ bận việc đi ạ. Cháu đi giải quyết nỗi buồn chút. Bố, Thẩm An nói gì với bố thế? Con làm gì mà căng thẳng thế hả? Con sợ anh ấy lén trả tiền. Con đoán đúng rồi đấy. Yên tâm đi, lần đầu con mời bạn đến ăn cơm. Bố đời nào lại thu tiền bạn con. Đừng nghĩ nhiều. Đó là vì anh ấy dẫn con đi bãi kiếm được bao nhiêu tiền. Cậu bạn này của con khá đấy. Rất có khí chất đàn ông, không giống mấy đứa bạn trước kia của con. Thấy bố là như chuột thấy mèo vậy. Phương Phụ nói xong liền đi chào khách. Phương Điền quay người nhìn sang sân trượt patin đối diện. Không ngờ lại nhìn thấy Lý Giai Giai đang đi vào trong cùng một nhóm nam nữ. Trong đó có mấy người là bạn cùng lớp của cô ấy. Lý Giai Giai cũng đến à? Không biết Thẩm An mà thấy Lý Giai Giai thì có lại trở nên như trước kia không? Phương Điền lo lắng quay lại chỗ ngồi. Qua 2 lần tiếp xúc này, cô thấy Thẩm An không phải người xấu. Dù trước đây từng bắt nạt mình, nhưng cuối cùng đã biết quay đầu là bờ. Trịnh Tiểu Soái, em ăn xong chưa? Sao thế chị? Em đi xem Thẩm An đi vệ sinh xong chưa? Không được, dù chị có là chị dâu tôi cũng không thể nghe chị mà đi giám sát anh An. Chị dâu gì chứ? Đừng có gọi bừa, tôi không phải. Nếu chị đã không phải, thì tôi lại càng không nghe lời chị. Lát nữa tôi còn phải kể chuyện này cho anh An. Em nói với anh ấy chuyện này làm gì? Đừng có gọi chị dâu được không? Tôi không phải muốn phá hoại tình cảm hai người, nhưng tôi nghĩ đây là chuyện anh An nên biết. Chị dâu cái nỗi gì? Anh An của em sắp đi làm điếm cẩu cho người khác rồi kìa. Ở một diễn biến khác, Thẩm An vừa từ nhà vệ sinh ra chuẩn bị quay lại, thì đột nhiên thấy Lý Giai Giai đang bàn bạc gì đó với một nhóm nam nữ thanh niên. Thẩm An lại thầm chửi một câu đen đủi, vội vàng cúi đầu đi nhanh khỏi đó. Lý Giai Giai cũng đã nhìn thấy Thẩm An rồi. Đừng bàn tán chuyện góp tiền nữa. Hôm nay có người bao rồi. Nói xong Lý Giai Giai chỉ tay về phía Thẩm An. Mọi người nhìn thấy Thẩm An thì đều ngầm hiểu. Tôi cứ tưởng là ai chứ? Hóa ra là An ca. Gọi là An ca liếm cầu thì đúng hơn.
Thôi kệ đi. Dù sao hôm nay cũng có người trả tiền. Tí nữa tôi muốn uống Bắc Băng Dương. Lớp trưởng, ông uống gì? Không nói là tôi tự quyết định gọi cho ông đấy. Nói xong Lý Giai Giai quay đầu nhìn Thẩm An. Thẩm An, anh đi đâu đấy? Thẩm An nghe thấy nhưng không thèm quay đầu lại. Lý Giai Giai vội đuổi theo chặn Thẩm An lại. Thẩm An, tôi đã chủ động gọi anh rồi. Anh còn né tránh cái gì? Hôm nay tôi cho phép anh đi cùng, nhưng anh không được lại gần tôi. Còn nữa, tôi đặc biệt mời lớp trưởng đến dạy tôi trượt băng. Tí nữa nếu chúng tôi có nắm tay hay ôm ấp gì đó, anh đừng có mà nghĩ nhiều, càng không được gây rắc rối cho lớp trưởng. Nếu không sau này tôi tuyệt đối không gặp anh nữa. Anh biết chưa? Nhưng ai từng làm liếm cầu đều biết, chỉ khi tỉnh ngộ mới thấy bản thân lúc đó ngu ngốc thế nào. Mà Thẩm An kiếp trước đúng là liếm cầu cấp độ tối cao. Không chỉ cam tâm chấp nhận đủ loại điều khoản bất công, mà còn hớn hở hỏi Lý Giai Giai xem mình thể hiện có tốt hay không. Lúc này Thẩm An cảm thấy da đầu tê dại. Ký ức của 2 kiếp ùa về, suýt chút nữa khiến nắm đấm của anh mất kiểm soát. Thẩm An, tôi muốn uống câu cơ, nhưng anh không được chỉ mua cho mình tôi. Tôi không muốn mọi người hiểu lầm. Phải mua cho tất cả mọi người đi. Mua Bắc Băng Dương nhé. Mua câu cơ cho lớp trưởng. Đúng rồi, anh không được uống câu cơ. Hi hi, như vậy tôi và lớp trưởng coi như đang uống đồ đôi rồi. Người đàn bà này sao cô ta dám chứ? Thật sự rất muốn tác động vật lý cho cô ta một. Lúc đó chắc cô ta sẽ khóc có nhịp điệu lắm nhỉ. Thôi bỏ đi, bẩn tay mình ra. Tôi phải đi ăn với bạn rồi, không rảnh đi trượt patin đâu. Thẩm An nói xong liền muốn rời đi. Lý Giai Giai thấy vậy thì ngẩn người, nhưng sau đó nhanh chóng phản ứng lại. Chắc là thấy mình đi với lớp trưởng nên ghen rồi chứ gì. Thẩm An, sao anh hẹp hòi thế? Tôi với lớp trưởng chỉ là bạn thôi mà. Nếu anh đến chút tin tưởng này cũng không có, thì chúng ta cũng chẳng có tương lai gì đâu. Nói xong Lý Giai Giai bắt đầu đếm thầm trong lòng. Trước đây chỉ cần cô ta nói như vậy, Thẩm An sẽ lập tức xin lỗi và xuống nước. Nhưng Thẩm An lại nhớ mày một cái, sau đó cười đầy ẩn ý. Lý Giai Giai, cô đừng giận, đều là lỗi của tôi không dám hẹp hòi đâu. Anh biết là tốt rồi. Tôi đứng đây nói chuyện với anh lâu như thế, rất dễ khiến người khác hiểu lầm đấy. Phải, tôi thực sự không rảnh đi trượt patin. Bữa tiệc rượu đó quan trọng lắm. Thế này đi để tỏ lòng xin lỗi. Chi phí hôm nay của các người cứ tính cho tôi. Đợi xong tiệc tôi sẽ tới thanh toán. Thế còn nghe được? Vậy anh nhanh chân lên nhé. Được. Vậy tôi qua đó trước cố gắng quay lại sớm. Thẩm An nói xong liền vắt chân lên cổ mà chạy, sợ Lý Giai Giai lại giở trò gì khác. Phương Điền thấy Thẩm An quay lại cũng hơi bất ngờ. Thẩm An, sao anh quay lại nhanh thế? Tôi không gặp Lý Giai Giai sao? Thẩm An không để ý thấy vẻ bất thường của Phương Điền mà hối thúc Hắc Tử. Hắc Tử, đừng ăn nữa, chúng ta phải mau về nhà thôi. Anh có chuyện gì vậy? Có chó đuổi đừng hỏi nữa. Đúng rồi anh ca. Lúc nãy chị dâu bảo em ra nhà vệ sinh canh anh đấy. Không phải em không có. Thực ra là Thẩm An thấy ánh mắt Phương Điền né tránh, đại khái cũng đoán ra nguyên nhân. Cô nhìn thấy Lý Giai Giai nên mới bảo Hắc Tử đi xem tôi đúng không? Mê mơ hai người gặp nhau thật à? Vậy sao anh lại về nhanh thế này? Chứ sao nữa, chẳng lẽ đi theo để bị coi là thằng khờ à? Tôi cứ tưởng anh sẽ mặt dày bám theo cơ. Tôi không có ý đó. Thật ra tôi là... Thẩm An nhìn bộ dạng hốt hoảng của Phương Điền, anh khẽ mỉm cười, không tiếp tục chủ đề đó nữa. Không sao, cô về với bố cô hay đi với tôi? Tôi về cùng bố tôi. Cái đó, ngày mai anh còn đi bãi nữa không? Không, tôi khuyên cô cũng đừng đi. Chuyện chúng ta bắt được nhiều quả xanh như vậy, chắc chắn đã đồn đi khắp nơi rồi. Ngày mai bãi bùn chắc chắn sẽ đông nghẹt người. Có đi cũng chẳng thu hoạch được gì đâu. Vậy ngày mai anh định đi bãi ở đâu? Mai không đi bãi nữa, đi câu cá. Vậy à? Giọng Phương Điền thoáng chút thất vọng. Thấy vậy Thẩm An cũng không nói gì thêm, dẫn Hắc Tử quay người rời đi. An ca, em thấy chị ấy chắc chắn là thích anh rồi. Lúc này em gọi là chị dâu mà chị ấy chẳng phản đối gì. Người ta lời chấp nhặt với mày thôi. Em thấy không phải đâu. Thôi được rồi, sau này đừng gọi chị dâu nữa. Người ta là sinh viên đại học, không cùng đẳng cấp với những kẻ lấm bùn như chúng ta đâu. Bất kể sau này thế nào, ít nhất kiếp này Phương Điền đã không vì tôi mà phải bỏ học đi làm thuê. Chỉ riêng điều đó thôi là tôi đã thấy vui lắm rồi. Em biết rồi An ca. Vậy giờ chúng ta đi đâu? Ghé qua cung tiêu xã một chuyến, sau đó về nhà. Nói xong Thẩm An nổ máy xe phóng thẳng đến cung tiêu xã. Cả hai đến cung tiêu xã, trước tiên mua 2 bộ đồ nghề câu cá. Sau đó Thẩm An mua thêm một chiếc xe đạp Phượng Hoàng, cộng thêm đồ mua cho bố mẹ và em gái. Chuyến này tiêu hết tổng cộng 800 tệ. Cuối cùng Thẩm An mới dưới ánh mắt oán trách của nhân viên bán hàng, hài lòng rời đi. Ôi trời, lần đầu thấy người đàn ông nào biết mặc cả như thế. Đã thế còn mặc cả ngay trong cung tiêu xã nữa chứ. Giai Giai, không còn sớm nữa đâu.
Chúng ta phải đi thôi, đã đứng đây cả tiếng đồng hồ rồi. Thẩm An sao vẫn chưa tới nhỉ? Hắn không cho cậu leo cây đấy chứ? Không đâu. Thẩm An không dám cho tôi leo cây đâu. Anh ta chắc chắn sẽ đến. Ôi thôi được rồi. Vậy bọn tôi đi trước nhé. Không thì ở nhà lại sốt ruột. Được rồi, tôi chơi thêm lát nữa. Nhìn mọi người rời đi. Lý Giai Giai không giữ nổi bình tĩnh nữa, bắt đầu sốt ruột đi đi lại lại. Thế nhưng 5 phút trôi qua, 10 phút, 30 phút sau cô ta vẫn không thấy bóng dáng Thẩm An. Lúc này Lý Giai Giai đã bắt đầu hoảng rồi. Dù cô ta tự tin có thể nắm thóp được Thẩm An, nhưng kể từ vụ việc ở lùng cây trong tập đầu, cô ta luôn thấy Thẩm An như đã thay đổi. Mê mông, còn nhân viên sân trượt băng cũng chú ý thấy sự bất thường của cô ta. Cô nàng này không định quỵt tiền đấy chứ? Người đẹp ơi, chơi xong rồi thì qua đây thanh toán. Bạn tôi vẫn chưa tới. Anh ta đang uống rượu gần đây thôi. Để tôi đi tìm anh ta. Muốn quỵt tiền hả? Ông chủ của tôi hơi bị máu mặt đấy. Một đấm xuống là đắng xuất luôn đấy. Ai thèm quỵt tiền chứ? Tôi bảo là đi tìm bạn tới trả tiền rồi mà. Người đẹp không tính tiền là không đi được đâu. Rất nhiều người đang nhìn đấy. Cô cũng không muốn chuyện vỡ lở ra xấu mặt nhỉ. Thanh toán, tôi trả tiền là được chứ gì. Bao nhiêu tiền? Đồ uống, tiền bi đơ, tiền trượt băng, còn cả đồ ăn vặt. Tổng cộng là 135 tệ nhé. Nghe xong mặt Lý Giai Giai bỗng trắng bệch. Trên người cô ta tổng cộng chỉ có 35 tệ. Lại còn là tiền tiêu vặt tiết kiệm mãi mới được. Giờ thì chỉ đủ trả cái tiền lẻ. Vốn dĩ trước đây bạn bè cùng lớp đi chơi đều là tiền ai nấy trả. Kết quả hôm nay thấy Thẩm An, cô ta nảy ra ý định nhất muốn biến Thẩm An thành thằng khờ bao hết. Cuối cùng anh ta không tới khiến cô ta ăn quả đắng. Giờ phút này Lý Giai Giai hối hận tột độ. Chỉ hận lúc đầu không bắt Thẩm An trả trước. Bao tiền xong mới đi. Giờ tôi không đủ tiền rồi. Bạn tôi đang uống rượu ở gần đây. Anh ấy nói lát nữa sẽ qua trả tiền. Quanh đây chỉ có mấy quán ăn nhỏ đối diện thôi. Với lại họ cũng dọn hàng về từ sớm rồi. Cho dù bạn cô có đang uống rượu ở tòa nhà này thì chắc giờ này cũng đã về đến nhà rồi. Không thể nào, Thẩm An đã nói là sẽ đến trả tiền mà. Gái đẹp ơi, chắc cô bị lừa rồi. Không thể nào. Thẩm An sao có thể lừa tôi chứ? Anh ta không sợ tôi sẽ ngó lơ anh ta luôn sao? Hừ, cô còn tin nữa không? Bây giờ hoặc là cô tìm người đến trả tiền, hoặc là chúng tôi cử người đi cùng cô về nhà lấy tiền. Nghe vậy Lý Giai Giai đắn đo hồi lâu, cuối cùng mới quyết định gọi điện về nhà. Lúc bố mẹ Lý Giai Giai đến nơi, cô ta vẫn còn đang khóc. Lý Tam thấy vậy liền nổi trận lôi đình. Khóc cái gì mà khóc? Mày còn mặt mũi nào mà khóc nữa? Không phải mày bảo đi tìm bạn học làm bài tập sao? Về nhà xem tao xử lý mày thế nào. Bảo mày chơi nhiều với con bé Tiểu Điền, mày lại chẳng thèm nghe. Người ta buổi chiều đi bãi Cận Hải với bạn học, bắt được bao nhiêu là quả xanh. Mày nhìn con người ta rồi nhìn lại mày xem. Nó đi với bạn học nào thì là cái người cùng bắt một đống ốc mắt mèo lần trước ấy. Hình như tên là Thẩm gì đó. Thẩm An, đúng. Đó chẳng phải cũng là bạn học của mày sao? Sao mày không bảo nó dẫn đi Cận Hải? Không thể nào, sao anh ta có thể? Sao lại không thể chứ? Trong thôn bao nhiêu người nhìn thấy rồi kia kìa. Ý bố là Thẩm An và Phương Điền đang ở bên nhau. Đúng vậy, Phương Điền đi cùng thằng bạn mày lên trần bán quả xanh. Lão Phương không mua được mà tiếc đứt ruột kia kìa. Cái đứa này thật là, từ bé đến lớn mày chẳng có điểm nào bằng được Phương Điền cả. Sớm muộn gì tao cũng đăng xuất vì tức mất thôi. Bố của Phương Điền chính là người mở quán ăn ở đối diện. Vậy nên người uống rượu cùng Thẩm An chính là Phương Điền. Hóa ra Thẩm An đang trêu đùa tôi. Phương Điền, Thẩm An, hai người các người dám lừa tôi thảm hại như vậy. Các người cứ đợi đấy cho tôi. Người đàn ông đi câu biển lấy chính mình để xả mồi, ai ngờ lại bất ngờ quay về những năm 90. Lúc này, Thẩm An tới điểm xả mồi của kiếp trước để kiểm chứng. Nhưng nhìn sóng biển cuồn cuộn dưới vách đá mặt anh tái mét. Ký ức quá đội rõ ràng, cảm giác sặc nước ngạt thở đó như thể đang trải qua lần nữa vậy. Hắc Tử thấy sắc mặt Thẩm An không ổn, lo lắng hỏi: An ca, anh sao thế? Hay là anh nghỉ ngơi chút đi? Thẩm An không nói gì, nhìn chằm chằm những con sóng vỗ vào gành đá một lúc lâu, mới hít sâu một hơi. Nỗi sợ trong lòng chỉ có thể tự mình vượt qua. Muốn kiếm tiền, không ép bản thân một chút sao mà được. Không sao, đi thôi. Nói xong Thẩm An hạ quyết tâm, bước vài bước tới sát mép gành đá. Kiếp trước, một lão ngư vô tình phát hiện ra nơi này. Ngày hôm đó đã câu được con cá mú cọp hơn 10 kg, vinh vào trên thị trấn suốt mấy ngày. Những thợ câu khác nghe ngóng được tìm tới, thu hoạch cũng rất khá. Hắc Tử, mục tiêu hôm nay của chúng ta là cá mú. Nói xong Thẩm An bắt đầu chuẩn bị đồ câu. Hắc Tử thấy vậy cũng học theo. Hai người nhanh chóng chuẩn bị xong xuôi. An ca, chúng ta không chuẩn bị mồi nhử sao? Không cần chuẩn bị mấy cái đó đâu. Rắn biển chính là loại mồi tuyệt vời nhất. Rắn biển ở dưới nước sẽ giãy giụa chạy loạn, kích thích bản năng săn mồi của cá biển đấy. Hóa ra là vậy. Anh đỉnh thật đấy, cái gì cũng biết. Thẩm An gật đầu, móc con rắn biển đã bắt được vào lưỡi. Sau đó quăng cần. Hắc Tử cũng bắt chước quăng cần. An ca,
Nghe nói vừa rồi Lý Giai Giai bị bố cô ta mắng thảm lắm. Đó là do cô ta tự chuốc lấy thôi. Đúng rồi, tối qua anh không đi Cận Hải nên không biết. Rất nhiều người đi bắt Qua Xanh, nhưng chẳng ai bắt được như hai anh em mình. Bọn họ còn ép em, dẫn họ tới chỗ mình hay bắt Qua Xanh, nhưng em lại dẫn họ tới chỗ khác. Hi hi, Qua Xanh ở chỗ đó bị chúng ta bắt gần hết rồi. Hai người vừa trò chuyện vừa đợi cá cắn câu. Thế nhưng mới qua 5 phút, Hắc Tử đã không kìm được nữa. Anh ơi, chỗ này không có cá đâu. Hay là mình đổi chỗ khác đi. Đừng vội, mới đó mà đã cuống lên rồi. Đợi đến lúc cá cắn câu thì chúng mày tha hồ mà. Hắc Tử nghe vậy đành hậm hực im miệng. Trong miệng vẫn không ngừng lẩm bẩm, mẫu tổ nương nương phù hộ. Cá cắn câu đi. Thẩm An thấy vậy vừa định lên tiếng, nào ngờ giây tiếp theo cần câu bỗng nặng trĩu. Anh An, cá cắn câu rồi. Thẩm An nghe vậy gật đầu. Đợi thêm một lát mới từ tốn nhấc cần. Sau một hồi giằng co cuối cùng cũng kéo được cá lên mặt nước. Anh An nhìn kìa, hình như là cá mú. Khá lắm, là một con cá mú cọp. Ước chừng phải được 2-3 cân. Chắc là bán được vài chục tệ đấy. Nhiều thế cơ à? Anh trai em làm hùng hục ở bến tàu cả ngày cũng chỉ được 10 mấy tệ. Có lúc còn chẳng có việc mà làm. Thế sao anh ấy không đổi sang việc nào ổn định hơn? Anh ấy tìm rồi, cơ mà tìm bao nhiêu chỗ vẫn chẳng thấy chỗ nào hợp. Thế sao không hỏi anh? Anh An, anh có cách à? Chuyện đó là đương nhiên. Rất nhiều bạn của anh đều đã tìm được việc thành công rồi. Thế anh mau nói xem tìm ở đâu đi. Theo anh thấy thì lên 58 đồng thành tìm việc là nhanh nhất. Trên nền tảng có cực nhiều công việc kỹ thuật đã được xác minh thực tế, vừa đảm bảo lại vừa yên tâm. Vậy thì tốt quá rồi. Còn có thể phỏng vấn bằng ai nữa. Vừa nhắn tin tán gẫu vừa tìm việc, hiệu suất cực kỳ cao. Trong 24 giờ không phản hồi thì nền tảng sẽ trực tiếp bồi thường. Chốt được việc xong còn có thể tìm chủ nhà để thuê phòng trực tiếp luôn. Rất tiện lợi, cứ thử 58 đồng thành xem sao. Vậy lát về em sẽ bảo anh trai em thử luôn. Thẩm An nghe vậy gật đầu. Quăng con cá mú cọp vào giỏ rồi lại tung cần thêm lần nữa. Kết quả chưa đầy 1 phút sau lại dính cá tiếp. Dính liên tục luôn sao? Xem ra sau khi trọng sinh không chỉ đi bãi gặp may, mà làm những việc khác vận khí cũng rất tốt. Rất nhanh, một con cá vượt biển nặng khoảng 2 cân đã được kéo lên bờ. Hắc Tử đứng bên cạnh nhìn mà thèm thuồng hết mức. Bước tới một bước nắm chặt lấy tay Thẩm An. Mày làm cái quái gì thế? Hi hi, tay anh đỏ thật đấy. Em kể chút vận may của anh thôi. Thẩm An nghe xong cũng cạn lời luôn. Vừa mới thả xuống cần của Hắc Tử đã chịu nặng, không ngờ lại dính cá thật rồi. Anh An, em cũng dính cá rồi này. Lẽ nào vận may cũng lây được sao? Hắc Tử, mày cẩn thận đấy, ngã xuống dưới là to chuyện đấy nhé. Dạ vâng anh, em đứng vững rồi. Thẩm An nghe vậy không nói gì thêm. Theo sau Hắc Tử, cuối cùng hai người cũng bắt đầu chế độ dính cá liên tục. Có điều Thẩm An lần nào dính cá cũng kéo lên rất chắc tay. Còn phía Hắc Tử thì đủ mọi tình huống xảy ra. Nào là đứt dây, nào là rửa mang, làm Hắc Tử tức giận la phái. Anh An, mấy con cá này khôn lỏi quá. Chắc là cá tinh rồi. Bọn chúng khá là khôn lỏi đấy. Cứ để chúng ăn thêm một lúc, con nào dính thì sẽ không chạy được đâu. Em biết rồi anh. 3 tiếng sau, Hắc Tử nhìn vào giỏ cá. Chúng ta mang tận 3 cái giỏ, mà cái nào cũng sắp đầy rồi. Vậy câu thêm lúc nữa rồi về. Lát nữa còn phải lên trấn bán cá. Thế mai mình lại đi câu tiếp nhé anh. Đi chứ, nhưng mày đừng nói với ai đấy. Em chắc chắn không nói đâu. Em chỉ thật thà thôi, chứ đâu có ngu. Nói xong hai người lại câu thêm một lúc nữa. Mặt trời bắt đầu dần khuất bóng. Ngay lúc đang câu cá măng biển hăng say nhất thì giỏ cá đã đầy nhóc hết cả. Hắc Tử, không câu được nữa đâu. Giỏ cá em là chịu không thấu nữa rồi. Vâng anh An. Nói xong cả hai bắt đầu thu dọn đồ nghề, sau đó lại buộc giỏ cá lên xe đạp. Chúng ta phải nhanh chóng lên trấn thôi, muộn chút nữa là cá mất tươi. Dứt lời, hai người dắt xe đạp hướng ra đường lớn. Trên đường người qua kẻ lại tấp nập, thỉnh thoảng có người đi ngang qua lại ngoái nhìn. Này cậu em, có bán cá không? Bán chứ, cá mới lên nước 10 mấy phút thôi. Giờ mà thả xuống nước khéo còn sống nhăn đấy. Không tệ, đủ tươi đấy. Cá chác vàng bán thế nào? Chỗ tôi cũng không có cân, bán theo con cho ông luôn. Con to 5 tệ, con nhỏ 3 tệ. Được, vậy lấy cho tôi 2 con nhỏ. Đúng rồi cậu em, mấy người câu cá này ở đâu thế? Xem ra đây mới là mục đích thật sự. Thì câu ở ven biển thôi. Ven biển chỗ nào? Nghe vậy, Thẩm An tùy tiện chỉ một hướng. Người đàn ông nhìn theo hướng đó rồi xách cá đi. Chẳng biết điểm câu này còn giấu được bao lâu. Xem ra vẫn phải nhanh chóng tìm cách kiếm con thuyền ra khơi. Trên biển có đầy đảo hoang, như vậy mới có thể lặng lẽ phát tài. Có vốn rồi mới có thể vẫy vùng trong thời đại này. Thẩm An dắt xe đạp tiếp tục đi về phía trấn. Những người hỏi thăm điểm câu trên đường đều bị anh đối phó qua la. Thế nhưng vừa đến Hải Tiên hội, Biên Tham đã báo cho anh một tin chẳng lành. An à, chỗ cá này của cậu chúng tôi không thu mua hết được. Ý gì vậy anh? Chuyện là thế này, cá biển chúng tôi đã có các sạp cung ứng cố định, hơn nữa kích thước cũng có yêu cầu riêng. Được, vậy anh cứ chọn trước đi, chỗ còn lại tôi mang ra chợ tìm lão Phùng. Biên Tham, Thẩm An không hề tỏ ra khó chịu, lúc này mới bắt đầu lựa chọn những con cá cần thiết. Cuối cùng ngoại trừ cá mú đều giữ lại hết, còn chọn thêm mấy con cá chát đá và cá măng biển đều nhau. Ăn này, cá mú 25 tệ một cân.
Cá cháp đá 20 tệ một cân. Cá măng biển cũng 20 tệ một cân. Cái giá này đúng là không thể so với đời sau được. Được rồi, để tôi cân nhé. Hắc tử, lôi chỗ cá mày câu được ra đi. Anh An, em không có đánh dấu cá. Sao lại không đánh dấu? Anh An, cần câu là của anh. Chỗ câu cũng là anh dẫn em đi. Nếu vẫn chia đôi cho anh như trước kia, em thấy không thỏa đáng lắm. Cá cứ bán chung hết đi, đến lúc đó anh chia cho em một phần là được. Hắc tử, chúng mày nói vậy anh cũng thấy rất mừng. Làm anh thấy mình không chọn lầm người. Biên ca đã nói vậy thì cứ thế mà làm. Biên tham gật đầu. Mọi người qua cân ký tính tiền. Cuối cùng cá mú được 15 cân, cá mú đá 6 cân, cá măng biển 13 cân, tổng cộng bán được 755 tệ. Thẩm An cầm tiền không hề trì hoãn, vội vàng đẩy xe hướng về phía chợ. Đi ngang qua quán ăn vỉa hè, mùi thơm trong không khí khiến bụng anh kêu lên sùng sục. Thẩm An nuốt nước bọt, theo bản năng bước nhanh hơn. Người đâu bên cạnh vang lên giọng nói quen thuộc. Thẩm An, ông trốn cái gì vậy? Đâu có, tôi trốn hồi nào? Thế sao tôi vừa nhìn thấy ông là ông lại đi nhanh hơn thế? Này cô em, có khi nào là do tôi hoàn toàn không nhìn thấy cô không? Trên xe toàn là cá thôi. Chào chú à, đây là cá chảo mới câu được chiều nay. Ở chỗ của chú vận may đúng là tốt thật. Cái này là chở ra chợ bán à? Vâng, đã bán một ít cho tửu lầu rồi. Số còn lại tửu lầu không lấy hết. Cháu có sạp quen nào ở dưới không? Nếu không có thì cháu tìm người tên Lão Phùng. Có một cửa hàng ở tận cùng phía trong chợ. Ông ấy có mối lái rộng, giá cả cũng rất công bằng. Thẩm An gật đầu cảm ơn rồi định rời đi. Ngờ đâu Phương Điền lại gọi anh lại. Thẩm An, chờ một chút. Nói xong Phương Điền liền cúi người tìm kiếm thứ gì đó. Thẩm An thấy Lão Phương đang bận việc khác, ánh mắt liền lập tức lén lút nhìn xuống dưới. Kết quả vừa mới nhìn, Phương Điền đã đứng thẳng người dậy. Mời ông ăn nè. Thẩm An theo bản năng định từ chối, nhưng Phương Điền lại đặt trực tiếp vào tay anh. Thế này ngại quá. Bao nhiêu tiền vậy? Tôi mua 100 tệ đó nha. Hi hi. Thôi đi, đã bảo là tôi mời ông ăn mà. Soái ca đừng khách sáo. Món nghêu trên này đặc biệt làm cho Tiểu Điền ăn đấy. Số nghêu này cũng là do nó đi bãi đào được hôm nay. Thẩm An nghe vậy không nói gì thêm. Đợi Thẩm An đi khỏi, Lão Phương vừa mới cảm thán rằng cậu thanh niên này giỏi thật đấy. Đi biển câu cá mà nhìn cứ như sắp phát tài đến nơi. Người cũng được nữa. Người tốt hay không thì chưa biết, nhưng ánh mắt chắc chắn có chút gian. Cứ nhìn trộm mấy lần, tưởng tôi không biết chắc. Ở phía bên kia, Hắc Tử vừa ăn ngao, vừa đắc ý nói, đại ca, em đã bảo là chị dâu chắc chắn thích anh mà. Người khác làm gì được đối đãi như vậy. Thích hay không thì khó nói, nhưng hôm nay chủ động tặng ngao, chắc chắn là coi anh là bạn rồi. Có lẽ còn có một chút thiện cảm nữa. Dù sao thì ngoại hình của anh cũng không tệ. Con gái bây giờ chẳng phải đều rất thích kiểu như anh sao? Hi hi, người khác đi câu 10 lần thì 9 lần trắng tay, nhưng người đàn ông này lại câu được nhiều đến mức không đựng hết. Không phải kỹ thuật của Thẩm An quá giỏi, mà là anh đã đi trước một bước, chiếm lĩnh những điểm câu tuyệt vời mà đời sau mới phát hiện ra. Lúc này Thẩm An đến chợ bán cá, mọi người đều không dám tin, một người mà có thể câu được nhiều cá như vậy. Cậu em, chỗ này là câu lên thật sao? Đều là cá mới câu hôm nay đấy. Nếu có một con không phải, số cá này tôi tặng không cho ông. Thế thì không đến mức đó. Chỉ là lần đầu tiên thấy có người đi câu mà được nhiều thế này. Chỗ cá này tôi lấy hết. Cậu em câu ở đâu vậy? Thật không giấu gì ông. Tôi đã xả mồi mấy ngày rồi, vừa dứt lời, những người đứng xem xung quanh cũng lên tiếng hỏi thăm điểm câu. Lão Phùng thấy Thẩm An không muốn nói, liền lập tức lên tiếng, này này, được rồi, nếu các người có chỗ nào ngon, có tùy tiện đi kể cho người khác không? Giải tán hết đi, đừng cản trở tôi thu mua cá. Cậu em, qua bên này nói chuyện. Thẩm An nghe vậy liền gật đầu, đi theo Lão Phùng sang bên cạnh vài bước. Cậu em xưng hô thế nào? Tôi là Thẩm An, cứ gọi tôi là anh An là được. Anh An, tôi thấy chỗ cá này kích cỡ cũng đồng đều, nên không cần phân loại nữa. Cá măng tôi lấy giá 4 tệ, cá chen 8 đồng, cá điêu 10 đồng, cá cháp vàng 11 đồng, cá linh vì đều còn sống, nên giá có thể trả 16 đồng một cân. Thẩm An nghe xong báo giá thì có chút ngẩn ngơ. Không phải là không hài lòng về giá cả, mà là vì vẫn còn cảm giác sai lệch với thời đại này. Một loại cá trong đầu anh có tới mấy mức giá. Hải Tiên hội thu mua cá linh là 20 đồng một cân, Lão Phùng trả 16 đồng. Xem ra Lão Phùng đúng là vẫn rất đáng tin. Được, vậy thì cân đi. Lão Phùng nghe vậy vừa định gọi người đến cân, ai ngờ đám khách đứng xem đã định ra tay bắt cá. Cá này tươi quá. Cá điêu này nhìn hồng hào mơn mởn, đem đi hấp thanh lồi chắc chắn là ngọt thịt lắm. Còn có cá cháp vàng nữa. Cá này đúng là món khoái khẩu của tôi. Mấy con này tôi lấy hết. Mọi người đừng vội, tôi còn chưa cân xong mà. Mọi người cứ đi dạo một lát đi. Cậu thanh niên, cá cháp vàng bán trực tiếp cho tôi đi. Lão Phùng trả cậu bao nhiêu tôi đều thêm 1 đồng. Tôi trả thêm 2 đồng. Cháu vừa mới thỏa thuận xong với ông chủ Phùng. Bây giờ số cá này đã là của ông chủ Phùng rồi. Mọi người cứ nói chuyện với ông chủ Phùng đi. Được rồi mọi người, cá mọi người muốn tôi sẽ giữ lại cho. Lát nữa quay lại. Cậu nhóc này cũng thú vị đấy.
Vừa rồi sao không bán? Làm ăn sao có thể lật lọng được? Cháu là muốn làm ăn lâu dài. Tôi còn trẻ mà đạo lý lại hiểu rõ vậy sao? Thực ra cháu là do biên tham giới thiệu đến. Nếu đã là lão biên giới thiệu đến, cộng thêm đây là lần đầu chúng ta làm ăn, vậy tôi trả thêm cho cậu 5 hào nữa. Bên Hải Tiên hội không tiêu thụ được bao nhiêu đâu. Sau này có hàng tốt cứ mang qua đây. Thẩm An mỉm cười gật đầu, chọn vài con cá định mang về biếu. Lấy 2 con cá điêu gửi sang nhà bà. Còn có cá lình, không chỉ ngon, nó còn có tác dụng thực dưỡng cho bệnh dạ dày nữa. Phải để mẹ ăn nhiều một chút. Hắc Tử, muốn ăn cá gì thì cứ tự lấy đi. Anh ơi, hay là thôi đi, dù sao mang về em cũng chẳng ăn bao nhiêu. Không lấy thì chúng mày càng chẳng có mà ăn. Nói xong, Thẩm An lấy 2 con cá chẽm ném cho Hắc Tử. Hắc Tử thấy vậy thì sống mũi cay cay, cậu ta gật đầu không nói gì thêm. Lão Phùng thấy họ lấy xong rồi, liền bảo người làm phân loại đem đi cân. Cuối cùng có 15 cân cá chẽm, 28 cân cá chắp đỏ và chắp đen, 55 cân cá đủ vàng và 10 cân cá măng biển. Lão Phùng tính toán xong rồi đưa ra 1.151 tệ. Thẩm An nhận lấy tiền rồi đếm lại, xác nhận không có vấn đề gì liền gật đầu, cộng thêm số cá bán cho Hải Tiên hội. Ngày hôm nay từ lúc ra ngoài đến giờ, tổng cộng đã kiếm được hơn 1.900 tệ. Không vấn đề gì, vậy bác cứ làm việc đi. Chúng cháu xin phép đi trước, sau này có hàng tốt nhớ mang qua đây nhé. Nếu số lượng hàng nhiều, bác có thể đến tận nơi lấy không? Được chứ? Chỉ cần như hôm nay là tôi có thể đi lấy. Đúng rồi, tôi đưa số điện thoại của chợ cho cậu. Nói xong lão Phùng viết số điện thoại ra giấy, rồi xé ra đưa cho Thẩm An. Chiều buổi tối phải đi giao hàng, những lúc khác tôi đều ở chợ. Thẩm An gật đầu nhận lấy số điện thoại, sau đó dẫn Hắc Tử về nhà. Khi về đến thôn trời đã tối hẳn. Vừa vặn thấy em gái đi ra từ sân nhà bí thư thôn. Tiểu Tiểu, trời tối rồi sao còn chạy ra ngoài chơi? Anh ơi, em đến xem phim hoạt hình, nhưng mà không xem được. Thật chẳng biết mấy cái tin tức đó có gì hay nữa. Bây giờ hầu như nhà nào cũng có tivi màu rồi, chỉ có nhà mình đến cái tivi trắng đen cũng chưa có. Tất cả là tại mình lúc trước quá khốn nạn. Không sao đâu, đợi anh đi bãi kiếm tiền sẽ mua cho em tivi màu thật lớn. Em về nhà trước đi, để anh tiễn anh Hắc Tử đã. Không cần đâu, em chạy vài bước là tới nhà rồi. Anh đưa em gái về nhà đi. Bố, con về rồi. Mày còn biết đường về à? Đống lợn xích nữa thì bị mày bỏ đói cho đăng xuất rồi đấy. Hắc Tử nghe vậy, trong lòng không khỏi đắng cay, giơ mấy con cá trong tay lên rồi gượng cười. Bố, 2 con cá vực này cộng lại nặng hơn 5 cân đấy. Tối nay nhà mình hầm lên ăn nhé. Ăn cái gì mà ăn? Chỗ này cũng đáng giá mười mấy 20 tệ đấy. Để anh hai mày mang đi bán. Không ạ, anh An bảo con mang về để ăn mà. Đừng có lấy Thẩm An ra mà dọa tao. Nó có giỏi đến mấy cũng không quản được chuyện nhà mình. Đưa đây, đừng để tao phải động tay động chân với mày. Thôi được rồi, lo đi cho lợn ăn đi. Tí nữa ăn cơm xong nhớ thu dọn bát đĩa đấy. Đồng cá này đều là câu được hết sao? Mẹ hỏi lạ thế. Đương nhiên là câu được rồi. Con đừng có như bố con, sợ bị mẹ mắng, nên ra bến tàu mua cá rồi bị mẹ bắt của tang nhé. Ha ha, được rồi mẹ. Chỗ này mẹ tìm lúc nào rảnh mang sang cho nhà bà nhé. Cậu cũng thích ăn lắm. Mẹ Thẩm nghe vậy liền gật đầu. Thẩm An lại lấy số tiền bán cá hôm nay ra. Mẹ, đây là 1.900 tệ tiền bán cá hôm nay ạ. Trong đó 380 tệ là của Hắc Tử. Sau này con với cậu ấy sẽ hợp tác làm ăn. Con chia cho cậu ấy 2 phần. Liệu Hắc Tử có đồng ý không? Ban đầu cậu ấy chỉ lấy 1 phần, con tự quyết định nâng lên thành 2 phần. Vẫn chưa kịp nói chuyện kỹ với cậu ấy. Được, vậy sao con không đưa tiền cho nó? Nhà Trịnh Đại Cường đối xử với Hắc Tử thế nào? Chẳng lẽ mẹ còn không biết sao? Số tiền này cậu ấy nhờ con giữ hộ trước. Được được, vậy là đúng rồi. Hắc Tử cũng là một đứa trẻ khổ mệnh. Này, nói xong chưa? Mau cất tiền đi rồi còn ăn cơm. Thẩm An mỉm cười đáp lời. Mẹ Thẩm cũng vui vẻ cất kỹ tiền đi. Lúc ăn cơm mẹ Thẩm nhớ lại mấy lời đàm tiếu trong thôn, trong lòng cảm thấy sảng khoái chưa từng có. Nếu mấy kẻ hay nói xấu con ở trong thôn mà biết con chỉ đi câu cá thôi cũng kiếm được nhiều tiền như vậy, chắc chắn họ sẽ ghen tị phát điên mất thôi. Mẹ à, mẹ đừng có ra ngoài khoe khoang đấy. Chúng ta cứ âm thầm mà phát tài là tốt nhất. Biết rồi cái thằng danh này còn dám dạy bảo cả mẹ à. Chẳng biết mấy con cá lình đó có nuôi được đến lúc bố con về không. Nếu mà hẹo thì cũng chỉ có nước đem muối thôi. Không được, phải ăn đồ tươi mới ngon. Chỗ cá măng biển này con đặc biệt mang về tầm bổ cho mẹ đấy. Nếu mà muối đi thì chẳng còn tác dụng gì đâu. Người mẹ khỏe lắm, bổ béo gì chứ. Với lại cá măng biển thì bổ được gì đâu. Sao con không bắt hải sâm về mà tầm bổ? Đúng rồi, kiếp trước có mấy đứa nhóc trong thôn buổi tối ra biển chơi đồ chơi, mải chơi quên lối về. Kết quả lúc người nhà đi tìm thì phát hiện ra có rất nhiều hải sâm. Nghe bảo là lúc thủy triều lên bị sóng đẩy dạt vào bờ, hình như chính là mấy ngày trước khi bão tới. Được thôi, chẳng phải chỉ là hải sâm thôi sao? Con bắt cho mẹ là được. Ăn cơm xong mẹ dẫn em gái đi tắm. Thẩm An thì loay hoay với cái đèn đội đầu mới mua. Lúc mẹ bước ra thấy cảnh này, liền nghi hoặc hỏi, con còn định đi bãi đêm à? Không phải nửa đêm, mà là bây giờ. Con điên rồi à? Thủy triều vẫn đang lên cơ mà. Ai bảo nước lên thì không đi bãi được chứ?
Biết đâu hải sản lại bị sóng đánh giạt vào bờ thì sao? Thôi đừng đi nữa. Nhìn con mấy ngày nay thức đêm có quầng thâm rồi kìa. Mai con còn phải đi câu cá nữa mà. Không sao đâu, con đi vòng quanh một lát. Không có gì thì con về ngay thôi. Nói xong Thẩm Án xách xô nước đi ra ngoài. Trên đường gặp một đám trẻ con đang nghịch ngợm ngoài bờ biển. Đều bị anh mắng bắt về nhà hết. Sở dĩ bảo chúng đi cũng hoàn toàn là vì lo cho sự an toàn của chúng thôi. Cứ thế đi thêm vài trăm mét nữa. Lúc này Thẩm An đã đi ra khỏi phạm 6 của thôn. Đây là vùng biển có bãi đá và bãi cát đan xen. Vì có bãi đá nên việc đào ngao sò ở đây không thuận tiện bằng bãi cát. Lại vì đá không nhiều, hải sản cũng chẳng phong phú bằng khu vực bãi đá ngầm, cho nên dân làng đi bãi thường không tới đây. Nhưng vào cái ngày báo đổ bộ mang hải sản vào, lượng cá ở đây lại là nhiều nhất. Ngay lúc Thẩm An đang cảm thán về sự thay đổi kỳ bí của biển cả, khiến con người ta chẳng thể nào lường trước được, thì bất chợt thấy một bóng đen đứng cách đó không xa. Ai đó? Cô ra đây, anh An, là em đây.